Anh quan điểm như thế nào về vấn đề tài chính chung của hai người? Của anh sử dụng, của em sử dụng, hay là vợ sĩ quản lý? Anh nói câu này thì chắc chắn sẽ bị rất nhiều người comment là Hằng nó xạo quá. Dạ. Nhưng mà anh thực sự anh thích vợ cầm tiền, có thế anh mới giữ được. Nhưng mà quan trọng là anh đưa cho bao nhiêu thì lúc đấy sẽ minh bạch. Ví dụ như là có thể chia theo nguyên tắc 80-20 chẳng hạn. Ví dụ anh kiếm được một tháng 100 thì anh để lại 80 cho vợ giữ, bởi thực ra vợ giữ lúc nào mình cần mình xin vẫn được mà. Còn khi hai bên đã tôn trọng nhau thì đến lúc mà anh muốn bảo vợ ơi đưa cho anh mua cái này cái kia thì anh nghĩ là hoàn toàn ok. Aquacelin lăn nách không mùi từ châu Âu, giảm mùi hôi, khô thoáng nách đến vài ngày. Thắng tên đầy đủ là Chu Hoàng Thắng, sinh ra và lớn lên ở Hà Nội, vào Sài Gòn tính đến giờ là khoảng 2 năm 4 tháng rồi ạ. Thắng làm gì ở thành phố Hồ Chí Minh? Hiện giờ thì Thắng đang làm trong một công ty fintech với vị trí là Partnership Director. Công việc chủ yếu của Thắng sẽ là kết nối với các đơn vị chấp nhận thanh toán, các giải pháp thanh toán cả online và offline. Các đối tác sẽ là các ngân hàng và các đối tác quốc tế. Trước kia cũng có may mắn là có một thời gian học ở Anh, tiếng Anh đủ dùng để có thể tương tác được với các khách hàng và cũng như là các đối tác nước ngoài. Mời nhà gái. Đầu tiên là em xin chào anh Quyền Linh, em xin chào chị Ngọc Lan cùng toàn thể quý vị khán giả. Em cũng xin chào anh Thắng ạ. Em là Đoàn Thị Mỹ Lai, em sinh năm 90, quê em là quê gốc là ở Quảng Nam và hiện tại thì đang làm ở thành phố Hồ Chí Minh. Hiện tại em đang phụ trách về lĩnh vực hành chính nhân sự của một công ty về logistics. Cái tên của em nó đặc biệt quá ha. Dạ. Ba em thì rất là thích con gái gốc tên Mỹ. Mỹ là trong chân thì Mỹ á chị. Trên em là có chị Mỹ Liên, em là Mỹ Lai. Thắng cho bên Mỹ Lai biết về cái ưu điểm khuyết điểm của mình đi Thắng. Điểm mạnh thì hoạt ngôn này, các cái chương trình mà ví dụ như là Yên Party này hoặc là sinh nhật công ty, em cũng hay là người đứng trên sân khấu để nói. Cũng lên sân khấu nhiều rồi nhưng mà ngồi trong kia đợi lúc mà nghe giọng anh em khá hồi hộp đấy. Bởi vì là trong một cái hoàn cảnh đặc biệt như hôm nay thì nó cũng khác rất nhiều những cái buổi. Nói thật là em chưa đứng kiểu này bao giờ. Em nghe giọng live thì em cũng đoán là bạn ấy cũng là một người rất là giỏi tương tác rồi. Nói chung hai bạn là sếp hết rồi đó. Rồi mình có những cái khuyết điểm gì có thể kể ra không Thắng? Em có một điểm xấu mà em nghĩ là rất nhiều phụ nữ không thích là hút thuốc ạ. Em cũng có hút nhưng mà không phải quá nhiều. Đối tác của mình là một phụ nữ á, mình nói chuyện với họ cái mình cầm điếu thuốc mình phì phèo này kia thì nguyên tắc tối thiểu của em là em không bao giờ hút thuốc trước mặt phụ nữ. Đấy. Không đến nỗi là quá nghiện đâu ạ. Bỏ được ạ trong trường hợp cưới vợ ạ. Bạn có một cái nguyên tắc là bạn không hút thuốc trước mặt phụ nữ là tốt rồi. Trước khi em hút thuốc ấy thì em mà gặp những cái người mà họ hút thuốc ấy, cái hơi thở ra rất là khó chịu. Thực ra em cũng đã tìm nhiều cách để em bỏ, nhưng bỏ thời gian xong rồi lại hút, đâm ra là rất cần một cái động lực thực sự lớn để có thể bỏ hoàn toàn. Điểm yếu thứ hai của em, đôi khi trong một số hoàn cảnh thì nói hơi nhiều, mình cần tiết chế lại, tức là mình cũng hơi bị emotional quá, sống cảm xúc quá. Khi mà mình thích cái gì hoặc là mình tâm huyết cái gì ấy, thì mình hay thao thao bất tuyệt về nó. Quan trọng mình kiểm soát được thôi. Lúc nào nên nói, lúc nào không nên nói. Rồi, mời nhà gái. Nhà gái chia sẻ về ưu điểm và khuyết điểm của mình nè. Ưu điểm của em thì là một người rất là dễ hòa đồng. Em cũng là người miền Trung nhưng mà em có học đại học ngoài Hà Nội, cũng công tác ngoài Hà Nội một thời gian. Sau đó thì muốn chuyển vào Nam cho nên là một người rất là dễ thích nghi. Em có thể chơi được với trẻ con và sống chung được với là người lớn tuổi. Nhược điểm thì đồng nghiệp cứ hay trêu em là bé Lai nó tỉnh quá, lúc nào cũng tỉnh cho nên mới ế. Tỉnh ở đây là do là em hoàn toàn không có khả năng uống đồ uống có cồn. Còn về cái cá tính của em thì là một cái người cũng khá là nguyên tắc. Trong công việc thì em là người quyết đoán và có trách nhiệm. Công việc em quyết đoán nhưng trong tình yêu em có quyết đoán không vậy Lai? Trong tình yêu anh, trong tình yêu thì quan trọng là cái cảm xúc, và thứ hai nữa là anh nam phải biết quản trị được mình là được anh ạ. Dạ. Anh nam quản trị cũng tốt, tại anh cũng quản lý mà không? Thắng nè, đường tình duyên của Thắng sao? Khá lận đận ạ. Cũng trải qua 2 lần mối tình. Đầu tiên là một cô gái hơn em 1 tuổi, yêu trong 4 năm rưỡi. Đến năm 2008 thì bạn ấy đi du học. Trước đấy một thời gian bạn ấy có nhắn em một câu là anh đi cùng em nhé. Thì lúc ấy tiếng Anh chữ bẻ đôi em không biết, thì em bảo là anh sẽ cố gắng học trong 1 năm, xong rồi 1 năm nữa anh sẽ sang. Thì em giữ đúng được lời hứa thế. Nhưng mà bạn ấy đi học trong nửa năm thì có người thứ ba xen vào. Mối tình thứ hai là một trưởng phòng nhân sự của ngân hàng và bạn ấy là người tuyển em vào. Cũng hết thử việc thì em cũng tương tác, em hỏi chính thức thì cần thủ tục gì như thế nào, thì bạn ấy cũng hướng dẫn em hết rất đầy đủ. Thì cho đến một ngày đầu tháng 1 năm 2015 em có cảm ơn thì em mời một buổi đi ăn, chia sẻ câu chuyện xong hợp nhau quá, nào trước Tết cái nhận lời yêu nhau. Và đến bây giờ có việc gia đình gì của hai bên, bố mẹ hai bên vẫn tương tác với nhau. Mặc dù em với bạn ấy không gặp nhau hơn 3 năm rồi. Mối tình này kéo dài trong 5 năm ạ. 5 năm. Dạ. Là kết thúc lâu chưa? Tháng 10 2019 ạ. Nhà gái thấy tình trường bên kia cũng sâu đậm mà nha. Dạ. Đúng không? Em vừa nghe thì em thấy là cũng khá là nhiều và dày đó. Đó. Còn em thì sao? Em thì có 2 mối tình. Mối tình đầu tiên của em là lúc cấp 3, là mối tình đơn phương thôi. Bạn ngồi cùng bàn cấp 3 đó và bạn học rất là giỏi.
Em thì em rất là thích người con trai giỏi. Khi mà đi học đại học á chị thì cũng không có tương tác nhiều vì bạn cũng có bạn gái. Và em có quan điểm của em là rất là rõ ràng. Dù thân đến bao nhiêu nhưng mà khi mà đối phương có bạn gái rồi thì em sẽ clear, có nghĩa là không Rồi. có liên hệ với rất Tức là là mình cũng không cờ rút nữa. Dạ đúng ạ, cũng rất là đáng tiếc. Sau đó thì bạn có tai nạn và mất. Ồ. Trước khi mất thì bạn có gọi điện cho em. Nhưng mà lúc đó em sinh viên và em khá là năng động chị. Em cũng đi làm rồi đi học đó. Thì em có nghĩ là lúc nào mình có thời gian rồi mình gọi lại cho bạn sau. Đó cũng là một cái điều tiếc nuối của em. Mối tình thứ hai của em á là năm 2019. Gia đình anh ấy cũng thích em. Nhưng mà vấn đề là em không thích bạn trai mình có em gái mưa. Vậy em nghĩ là nam và nữ, bạn bè thì tất nhiên là có, nhưng mà phải giữ khoảng cách. Giữa hai người xa lạ với nhau, không có quan hệ huyết thống mà gọi là quá thân như chị em hoặc là anh em rồi em gái mưa thì em không có thích cái điều đó. Chính xác. Dạ. Chị cũng không thích mưa nắng nắng cho cảm hay gì, cho nên là em chia tay. Dạ đúng ạ. Em chủ động chia tay. Em chủ động chị. Em cũng nói rất là rõ ràng. Nếu như người ta thích mình thật sự, trân trọng mình thì người ta phải biết là cái mối quan hệ nào còn là ưu tiên. Chúng ta Em gái nói có về- ghen không em gái? Em thì không ghen nhiều ra. Có cái gì em không thích thì em sẽ nói để cả hai cùng trao đổi để bằng bạc. Còn nếu như mà không có cái thiện chí và cái sự thái độ tích cực ấy, thì em nghĩ là bản thân em tự tin vào bản thân mình nhưng mà em không tự tin vào thay đổi người khác. Cho nên là nếu như mà không đồng quan điểm nữa thì em sẽ chọn cái phương án là em thay đổi mình, là có nghĩa em sẽ chọn một cái môi trường nó tốt hơn. Tại sao anh hỏi như vậy? Bởi vì bạn trai bên đây rất là lanh lợi nè, cũng cao ráo ha, cũng làm lãnh đạo sếp này kia, chắc cũng nhiều cô gái cũng để ý theo đuổi lắm á nha. Mình nói chút xíu về gọi là tương lai yêu cầu, tiêu chí người yêu của mình đi Thắng. Từ nãy giờ nhà trai nói trước hơi nhiều, cái này nhường nhà gái nói trước đúng không ạ? rồi, đồng ý luôn. Dạ. Mẫu hình lý tưởng của em là gì? Nếu về cá tính thì em thích một người con trai có nguyên tắc. Nhưng mà người có nguyên tắc ở đây là gì? Là biết cái nào giới hạn và không. Ví dụ như em nói là ra ngoài rất nhiều cô gái xinh, đúng không ạ? Như em ngồi gần chị Lan, em cũng thấy chị Lan rất là đẹp. Em gái em cũng rất là xinh. Đi ra ngoài rất là nhiều cái sự thu hút, vì ai cũng thích cái đẹp hết. Nhưng mà thích là một việc, nhưng mà để bản thân mình cuốn vào những cái mối quan hệ mà trong khi đó mình đã xác định với một cô gái khác thì nó là một cái người không có nguyên tắc. Cái thứ hai nữa là em không thích con trai quá chi ly. Và cái thứ ba nữa là em thích con trai chơi thể thao. Vì bản thân em cũng chơi thể thao nên với những người chơi thể thao em thấy họ có một cái lối sống rất là tích cực. Ít ra là về vấn đề sức khỏe rồi đó. Có điều gì ở con trai mà em không thích nữa không? Em không thích con trai để móng tay dài. Rồi còn gì nữa không? Dạ chưa nghĩ ra. Chưa nghĩ ra hả? Rồi từ từ nghĩ nha. Chút gặp nhau rồi nói luôn. Những cái mà bạn gái không thích á, nó có dính vô mình cái nào không? Trong Kè bàn tay đếm ngón tay coi. Ngon lành em ơi, sạch sẽ. trong những cái mà Lai vừa chia sẻ thì anh thích nhất một cái điểm thứ ba, con trai chơi thể thao, bởi vì anh chơi rất nhiều môn và anh cũng rất thích bạn gái có chung đam mê đó. Anh đánh tennis rất là đều, một tuần khoảng 3-4 buổi. Đá banh một tuần cũng 2 trận. Cậy thì tùy hứng, cần người đồng hành để là nhiều khi hơi lười một tí ấy thì dậy chạy mình thì buồn lắm, cũng có muốn có người chạy cùng. Một tuần mình chơi tennis hết 3-4 buổi nè. Rồi mình đá banh hết 2 trận nè, là 6 buổi rồi. Rồi buổi nào mình đi chơi với người yêu. Cái gì quan trọng từng thời điểm thì mình sẽ ưu tiên chị. Ở thời điểm này thì em một mình mà, em dành thời gian để em rèn luyện bản thân. Thể thao là đem lại một cái sự thoải mái, rất là relax. Hợp lý. Lành lắm, bạn có thể phân bổ tất cả mọi thứ được nhanh, rất là nhanh luôn, không có lo. Dạ em chào anh. Chào em gái rất là dễ thương ha. Khoảng bao lâu thì em lấy chồng được nè? Cái này nó phụ thuộc vào cái vấn đề là nhà trai xây cho em cảm xúc, yêu đương và tin tưởng bao nhiêu anh. Có cảm xúc và thứ hai nữa là lập gia đình nó là phải có kế hoạch. Em thì em có kế hoạch vào năm ngoái thì nó là thời điểm tốt. Lập gia đình phải có kế hoạch. Bạn trai đã có kế hoạch gì lập gia đình chưa? Nếu mà bây giờ bảo là ở ngay tại sân khấu mà đưa ra một cái plan chi tiết ấy thì mới là nói xạo ạ. Cô bên đây có nói là phải có chuẩn bị đàng hoàng, Chuẩn phải bị có kế hết hoạch ạ. đàng hoàng. Dạ. Mình đã có kế hoạch chưa? Có kế hoạch em sẽ chia sẻ với Mỹ Lai trong tương lai gần ạ. Bây giờ thí dụ như kế hoạch bây giờ mình lấy nhau về, mình ở đâu nè? Toàn bộ gia đình, họ hàng, bạn bè em ở Hà Nội hết. Và hiện giờ thì em ở Sài Gòn một mình. Em thuê nhà ở Thảo Điền ạ. Đó. Thì em rất muốn gắn bó cuộc sống của em tại Sài Gòn. Đó. Lai quan tâm là hỏi là anh có nhà Sài Gòn chưa chẳng hạn, thì em nói là bây giờ chưa có, nhưng mà tương lai sẽ có. Có xe chưa thì có. Em đang đi xe rồi nhưng mà xe máy, ô tô tương lai sẽ có. Cái điều đó quan trọng chúng ta có kế hoạch để Không, mua xe, mua nhà dạ, thôi. dạ, em nói vui thế ạ. Dạ. Rồi, ok. Rồi thế thì mong muốn có một người bạn gái như thế nào nè? Lai có một điểm em chưa được nhìn nhưng mà em cực kỳ thích, đó là năm sinh. Ý là có những cái còn quan trọng hơn cả ngoại hình. Em rất thích con gái tuổi 90. Câu nói đầu tiên Lai chia sẻ và Lai tắt lên là em đã có ấn tượng rồi ạ. Ok. Em đi với ai em gái? Dạ hôm nay em đi với bác với lại em gái của em. Có bác luôn.
Rồi bác cho xin ý kiến ha. Xin chào hai MC. Bác cảm nhận là cháu gái bác ơi cho bạn trai có một cơ hội để tìm hiểu nhau. Ý bác như vậy. Bác thấy Bác thấy nhà trai bạn sao? trai đó, nhà trai sao? Bác thấy bạn trai là rất hợp với bạn gái. Rất hợp ha. Cảm ơn bác. Rồi. Dạ con cảm ơn bác nhiều ạ. Nhà trai mình đi với ai? Em đi mình. Đi một mình, tại ở đây có một mình. Dạ. Rồi thôi bây Có giờ ông Mai ông lo. mở rào hai bạn cứ nói chuyện đi nha. Bởi vì đủ tư duy, đủ trình độ, đủ quyết định để Đúng các bạn rồi. có thể đưa ra. Mở rào. Aquacelin lăn nách không mùi từ châu Âu, giảm mùi hôi, khô thoáng nách đến vài ngày. Em chào anh. Rồi quay sang nữa. Em nhìn xong em đứng hình em không nói được gì. Anh rất có ấn tượng về em. Dạ. Cảm ơn anh. Anh quan niệm như thế nào về cái vấn đề tình bạn rồi gia đình trong cuộc sống ạ? Anh nghĩ cái quan trọng nhất của bất cứ một mối quan hệ nào, cả tình bạn, cuộc sống, công việc, đồng nghiệp, thì sự chân thật là cái quan trọng nhất. Hiện tại thì công việc của anh có phải đi di chuyển nhiều không ạ? Đi công tác hoặc là đi vùng này, vùng kia, tỉnh này, tỉnh kia nhiều? Chủ yếu anh ở Sài Gòn, thỉnh thoảng anh ra công tác Hà Nội. Em thì chắc phải đi lại nhiều hơn ha. Trước kia thì em đi công tác nhiều, nhưng mà hiện tại thì cái vấn đề ưu tiên của mình là vấn đề cuộc sống cá nhân. Cho nên là công việc của em là em chọn công việc nhẹ nhàng hơn. Các bạn tính toán chuyện hẹn hò với nhau như thế nào? Em cũng hơi bối rối cho nên em cũng hơi bối rối, thành ra là yêu đương đi, những cái địa điểm nào mà anh sẽ thích đi, hoặc là anh có kế hoạch gì về vấn đề yêu đương? Trước khi anh trả lời câu hỏi đấy thì anh hỏi em một câu trước được không? Được anh ạ. Em có thể cho anh số điện thoại không? Nếu như mà có duyên thì chắc chắn là không chỉ là số điện thoại mà nhiều thông tin khác thì em cũng sẽ gửi cho anh rồi. Vì nếu mà không có điện thoại thì mình đâu có liên hệ được đâu, đúng không? Chưa. Anh vào Sài Gòn ấy thì nói chung anh cũng thích tụ tập, cũng thích đi ăn, thích những điểm mà nó chill chill một chút để mình có thể ngồi tận hưởng với bạn bè, với đồng nghiệp, với người yêu. Anh thích những cái chỗ mà nó cao cao ấy, hay gọi là rooftop ấy, thì anh hay thích những cái địa điểm như vậy. Dạ. Cuốn sách mà anh thích nhất là cái cuốn gì ạ? Anh nói thật sự là anh rất lười đọc sách. Đấy có thể coi là thêm một điểm yếu đấy. Dạ. Một trong những cuốn sách mà anh đọc và anh đọc hết rất nhanh là một cuốn sách về huấn luyện viên Park Hang-seo. Và anh là một người cực kỳ thích bóng đá. Quan điểm về gia đình đi. Xuân sẻ thì đáng lẽ là anh đã lập gia đình từ 2019 rồi. Vì rất nhiều lý do thì cả hai không đến được với nhau. Anh nghĩ ở thời điểm hiện tại với anh mọi thứ nó khá là ổn định hơn, thì anh rất nghiêm túc trong cái chuyện là tìm một người phụ nữ để có thể lập gia đình và đi tiếp những cái chặng đường mà đáng lẽ mình phải đi từ cách đây rất lâu rồi. Anh quan niệm như thế nào về phụ nữ phải vào bếp? Chuyện đấy với anh cực kỳ đơn giản, bởi vì anh nấu ăn được mà. Sẽ rất khó có những cái hoàn cảnh đấy là vợ ngồi xem tivi, đọc báo xong rồi chồng nấu cơm thì nó sẽ rất là buồn cười. Nhưng mà anh vẫn thích nhất là hai vợ chồng có thể cùng nhau nấu một bữa ăn. Dạ. Anh quan điểm như thế nào về vấn đề tài chính chung của hai người? Của anh sử dụng, của em sử dụng, hay là vợ xử quản lý? Anh nói câu này thì chắc chắn sẽ bị rất nhiều người comment là nó xạo quá. Dạ. Nhưng mà anh thực sự anh thích vợ cầm tiền, có thế anh mới giữ được. Nhưng mà quan trọng là anh đưa cho bao nhiêu thì lúc đấy sẽ minh bạch. Ví dụ như là có thể chia theo nguyên tắc 80-20 chẳng hạn. Ví dụ anh kiếm được một tháng 100 thì anh để lại 80 cho vợ giữ, bởi vì thực ra vợ giữ lúc nào mình cần mình xin vẫn được mà. Còn khi hai bên đã tôn trọng nhau thì đến lúc mà anh muốn bảo vợ ơi đưa cho anh mua cái này cái kia thì anh nghĩ là hoàn toàn ok. Anh có nghĩ tới vấn đề là lo cho bố mẹ vợ hoặc là lo cho bố mẹ chồng, có nghĩa là chu cấp tài chính cho hai bên không? Anh thì anh không quan điểm cái từ chu cấp, cái đấy là trách nhiệm của con cái, thì nó thể hiện sự báo hiếu hoặc là một cái sự gì đó quan tâm chia sẻ lúc mà có thể là bố mẹ ốm đau, cái đấy không ai mong muốn, hoặc là ngày lễ Tết sinh nhật thì anh nghĩ là những cái đó là những cái rất bình thường thôi. Anh không quan điểm là chu cấp. Anh Thắng là con thứ mấy trong gia đình? Anh có một chị gái hơn anh 7 tuổi. Bây giờ Thắng bước tới nắm tay bạn gái, cảm nhận của em người phụ nữ đối diện với em như thế nào? Tại đó. Mời Thắng. Mình đừng có bắt tay. Em không bắt tay bạn. Cảm ơn em đã chia sẻ và hỏi anh rất nhiều câu hỏi mà anh nghĩ là bất cứ một người phụ nữ nào cũng quan tâm. Sau buổi hôm nay thì cho phép anh được tiếp cận và làm quen với em. Dạ. Em dạ là em đang là em nhận lời hay sao? Đầu tiên là em cũng rất là ấn tượng về anh có sự tự tin của anh, cũng như là cái sự gặp mặt ở đây là duyên rồi. Tương lai thì cứ để tương lai trả lời đi, đúng không ạ? Nhưng mà bản thân em là người sống có kế hoạch, em cũng hy vọng là người bạn tìm hiểu của mình sẽ có một cái kế hoạch thôi. Cái cảm xúc như thế nào thì lát nữa là mình cứ thể hiện trên. Sẽ trả lời bằng nút bấm ha. Dạ. Rồi, cảm ơn các bạn. Rồi, cảm ơn anh. Rồi, chúng ta về vị trí đi. Bây giờ mình nhắm mắt lại kiểm tra xem một nửa mảnh ghép này có phải là của mình hay không. Nếu đúng, nếu thích, nếu rung động, chúng ta bấm ngay cái nút đó. Còn nếu không, chúng ta nhường nút bấm đó cho người khác. Khi bấm nút chúng ta phải có trách nhiệm với nút bấm đó. Mời hai bạn để tay vào nút bấm đi. Rồi, nhắm mắt lại, kiểm tra
con tim mình, lắng lòng mình lại xem phải hay không. Hai bạn sẽ đưa ra quyết định sau 3 tiếng đếm của Ngọc Lan. 1 2 3. Hết thời gian. Em gái không bấm. Ngạc nhiên chưa? Bình thường ạ. Bình thường. Dạ. Ok. Em có thể nói chút lý do. Em rất là vui khi mà quen với anh Thắng. Mặc dù lý trí thấy là anh có rất là nhiều cái ưu điểm đó, nhưng mà cảm xúc thì có thể là mình cần thêm thời gian. Nhưng mà nếu như anh thiện chí, anh có thể tìm hiểu thêm, em sẽ cho anh cơ hội tìm hiểu. Chúng tôi rất là tôn trọng những cái quyết định của các bạn. Tôi nghĩ rằng trên sóng truyền hình cũng có hàng triệu chàng trai bấm nút cho em gái và hàng triệu cô gái sẽ bấm nút cho em trai. Cảm ơn các bạn đã tham gia chương trình. Tạo ấn tượng gì cho bạn nữ đi. Bây giờ hát tặng bạn ấy một bài. Thôi mình hứa là quen cô ấy không được trở về bạn gái cũ. Đừng có bạn gái cũ đâu mà trở. Chào chị Linh, chào quý vị khán giả. Chào chị Cát Tường ạ. Mời bạn ngồi. Dạ em tên là Mẫn Trân. Em đang làm thủ kho ở siêu thị Điện Máy dưới quận 6 anh. Mẫn Trân. Dạ đúng rồi. Trân Châu á hả Trân là bạn? Trân Châu á chị. Trân có nhìn Trân. Trân bao nhiêu tuổi? Dạ em năm nay 29 chị. Rồi, và bây giờ mời bạn gái của chúng ta bước ra sân khấu. Em chào quý anh Quyền Linh bên kia ạ. Dạ. Chào bạn. Dạ và chào bạn chơi luôn. Rồi, bạn giới thiệu về mình. Em tên là Nguyễn Thị Ngọc Liên, 29 tuổi. 29 tuổi. Hiện tại là em đang làm nhân viên văn phòng của công ty Mantico. Nhưng mà hiện tại em đang học vào buổi tối. Có thể là cái lý do mà ế cho nên làm cho em phải tìm một cái gì đó để giết thời gian. Nhưng mà nếu bây giờ có hẹn hò thì thời gian đâu để hẹn hò? Dạ em nghĩ là chắc em phải nghỉ học. Trời đất ơi, dễ thương quá. Vậy là bây giờ nếu mà có đối tượng hẹn hò là nghỉ học. Dạ. Bạn ở một mình bao lâu rồi? Hơn 8 năm rồi chị. Thật hả? Dạ. Bên kia 8 năm không có bạn trai. Bạn mấy năm rồi? Em tới mười mấy năm. Mười mấy năm rồi không có bạn gái. Từ năm học lớp 3 là có một mối tình mà học cấp 3 chứ không phải lớp 3. Rõ. Nghe lớp 3 ai cũng xỉu hết trơn rồi đó. Tới giờ luôn. Siêu thị Điện Máy đó nhiều cô gái đẹp lắm mà sao không tìm được viên đa số ở trong tụi em á thì nam nó lại nhiều hơn nữ. Tụi em bán chủ yếu là hàng lớn không à, cho nên là khuyên giác đồ nhiều. Nhiều khi công việc của em á 8 giờ em phải làm đến 9 giờ rưỡi tối em mới đi về lên. Làm dữ vậy? Đúng rồi, tại vì cái nghề siêu thị mà anh. Một tuần chỉ được nghỉ một ngày mà. Rồi giờ nếu mà hẹn hò thời gian đâu đi chơi, giờ bên đây là người ta nghỉ học luôn rồi đó. Nghỉ làm. Bên đây thì một tuần á là em được nghỉ làm một ngày, miễn không phải là thứ bảy chủ nhật là được rồi. Vậy em nghỉ thứ hai đi cho lạ đi. Mình giới thiệu về mình một chút xíu về những cái ưu điểm nhược điểm của mình. Em rất là thẳng tính, mà có lẽ là nhiều khi thẳng tính thì để cho em mất rất nhiều cơ hội trong tình cảm cũng như trong công việc. Tại sao biết vậy mà không rút kinh nghiệm, không sửa? Em sửa nay cũng gần 10 năm, em hy vọng là kỳ này là để em chứng minh được là em đã sửa thành công. Sửa 10 năm mà chưa xong á. Hy vọng là bạn sẽ thành công ở lần này. Còn về ưu điểm? Em nấu ăn được chị. Mà em không nghĩ đó là khuyết điểm nữa. Mình cứ lui cui mình nấu xong mình cảm thấy nó cũng mệt. Xong mà lên mà cái người ăn đối diện với mình mà cảm thấy người ta ăn ít hay gì cái tự dưng mình cảm thấy buồn và mình tự tạo cho mình một cái áp lực. Mai mốt bên kia ăn là chỉ được khen rồi ăn cho ngon chứ không có được tạo áp lực cho người nấu nha. Dạ. Nha Trân. Dạ rồi em miễn cưỡng ăn luôn được. Ưu điểm của em là gì, là khuyết điểm là gì? Em cũng trầm tính ít nói lắm, nhưng mà làm trong công việc gì em thường á là em phải làm cho đến cùng, không có ngại khó. Nhà em cũng đơn chiếc, chỉ còn có mẹ với ngoại thôi à, với em nữa là có 3 người à, cho nên mọi chuyện trong nhà thì hầu như là đều do em làm hết. Còn những cái việc mà sửa chữa này nọ trong nhà đâu á là em đều làm hết. Không lẽ bà ngoại sửa? Bởi vậy. Đúng rồi. Rồi nhà bà ngoại với mẹ có hối lấy vợ để về phụ với bà ngoại với mẹ không? Em cũng muốn hối lắm á mà chưa chưa muốn hối lắm hả? Thật sự bên đây mình muốn lấy chồng chưa? Dạ em nghĩ là năm nay kết hôn là tốt đó chị. Mình có đặt ra cái chuẩn người đàn ông của mình như thế nào không? Nói chung là người của gia đình, có cái bụng hơi to to chút. Chi vậy? Cỡ anh Quyền Linh vậy đó chị. Chi vậy? Dạ tại vì ngồi sau xe mình ôm cho nó giống như mà mình ôm cái gói hơi á. Tự nhiên thích bụng bự. Dạ tại vì đó là sở thích chị. Rồi không thích cái gì? Không thích người đàn ông mà cái tính phụ nữ. Tức là chi ly, keo kiệt, là nói chung đừng có cái tính phụ nữ quá. Em có tính phụ nữ không? Sao phụ nữ được, không có đâu. Trân ơi được. Dạ. Lấy nhau về ai sẽ là người giữ tiền? Nè, nói chung là ai cũng được nhưng mà tốt nhất là gửi tiền vô ngân hàng chắc cứu. Em thì em không quan trọng cái chuyện là ai giữ tiền, có thể là vợ tỉ mỉ hơn mình thì vợ vẫn giữ được, rồi hai người cùng làm vô. Em có để bạn gái giữ không? Nếu mà có thì chắc để á.
Tại vì nếu mà để em xài là em xài sang lắm. Đúng rồi, để cho con gái tỉ mỉ tự giữ Dạ. được. Không? Tiêu chí của bạn tìm người yêu như thế nào? Lùn hơn em cỡ 1m6 trở lên thôi được rồi. Em cũng không cần nhiều ngoại hình, quan trọng là phải biết thương em là được rồi. Đơn giản vậy thôi. Đơn giản vậy thôi. Sao bạn thấy như thế nào những cái yêu cầu của ảnh đưa ra? Em nghĩ là em đáp ứng được. Hôm nay bạn đến chương trình có ai theo ủng hộ mình không? Dạ hôm nay em đi có 2 bạn em theo họ. Bạn em thôi. Dạ. Chào em. Em chào chị, chào anh Quyền Linh. Em chơi với bạn mình lâu chưa? Dạ cũng được hơn 1 năm. Không có thấy ai theo đuổi cổ hết hả? Có nhiều bạn á, nhưng chắc tại bạn không chịu. Mấy người đeo đuổi bạn ấy có giống anh này không? Chắc không được giống anh này đâu. Đẹp bằng anh này không? Chắc cũng không bằng anh này đâu. Cao bằng anh này không? Chắc không bằng đâu. Ủa vậy là anh nói được lắm hả? Anh nói được lắm hả? Em nghĩ là hai bạn khá là hợp nhau. Bây giờ hơn nhiều anh đeo đuổi rồi đó nha. Mình có đi chung với ai không? Dạ em đi chung với lại bạn của em, làm chung siêu thị với em. Chào bạn. Em chào anh Quyền Linh, chào chị Cát Tường. Bạn này thủ kho, bạn là thủ gì? Dạ, em là một phần IT ạ. Hai người đi chơi chung rồi có hay đi ghẹo gái nhiều không? Không, hai anh em có ngày làm trong siêu thị không? Thấy bạn bên đó sao được không? Em thấy dễ thương, nói chuyện nhỏ nhẹ. Mọi quyết định thì chị cho anh Trân thôi. Nhưng mà anh Trân anh tốt không? Tính tình thì tốt, trong công việc thì anh rất là cần cù siêng năng. Làm chừng nào xong mới nghỉ. Ga lăng lắm anh. Có thích người đàn ông ga lăng không? Dạ cũng thích chị. Nhưng mà chị hỏi kỹ một chút xíu, chị muốn biết rõ là thấy bạn rất là dễ thương. Nãy giờ bạn bè chung cũng khen bạn quá trời. Vậy tại sao 8 năm trời liền mà không có bạn trai? Mình có nghĩ là mình khó tính quá không? Hay là mình có một cái vấn đề gì hay không? Dạ đôi khi em cũng không hiểu lý do vì sao mới mà bạn bè giới thiệu cũng rất nhiều. Nhưng mà sau khi gặp em xong thì các ảnh lật đật về quyết định là quay lại người bạn gái cũ và quyết định kết hôn. Tôi nghĩ rằng bạn nam nên tạo ấn tượng gì cho bạn nữ đi. Bây giờ hát tặng bạn ấy một bài. Sao mình hứa là quen cô ấy không được trở về bạn gái cũ. Nhưng có bạn gái cũ đâu mà chở. Không có đúng không? Vậy yên tâm rồi. Vậy em xin hát bài Về đâu mái tóc người thương. Hồn lỡ xa vào đôi mắt em, chiều nào xõa tóc ngồi bên rèm, thầm ước nhưng nào đâu dám nói, khép tâm tư lại thôi, đường hoa vẫn chưa mở lối. Mình ấn tượng về giọng hát của bạn Trân như thế nào? Dạ em thấy rất là ngọt ạ. Em nghĩ là anh cũng rất đào hoa chứ không khô khan hay là này kia nọ. Như anh nói là anh chưa có bạn gái thì em cũng cần phải xem lại. Rồi để chị kiểm tra cho. Dạ em chào chị. Thật sự chưa có bạn gái? Dạ thật sự. Xưa cấp 3 có hôn không? Cấp 3 đâu có được hôn chị. Nắm tay? Nắm tay thì có nắm. Giờ thèm hôn không? Thèm nhưng mà đâu có được. Giờ nếu được thì có dám hôn không? Không bị ăn tát thì được. Đã chuẩn bị tinh thần lấy vợ chưa? Cũng chuẩn bị tinh thần rồi, nhưng mà quan trọng là cũng phải người mà quen với mình nữa chị. Phải tìm hiểu kỹ lẫn nhau nữa thì mình mới tiến tới hôn nhân được. Cưới vội cưới vàng sau này không hạnh phúc rồi chia tay rồi cái đó nó khổ lắm. Bà đã chuẩn bị được những gì? Công việc của em thì hiện giờ nó cũng ổn định rồi, cũng có nhà rồi. Quan trọng là về mẹ với ngoại em nữa. Mẹ có đặt ra tiêu chuẩn chọn con dâu như thế nào không? Mẹ em không có đặt ra tiêu chuẩn còn con dâu như thế nào, nhưng mà tánh mẹ em cũng kỹ. Mẹ em cứ nói là sau này mà em có vợ thì mẹ rất là dễ không, mà em thấy mẹ kỹ lắm. Thấy nghĩa là nói dễ mà không có dễ. Nói dễ mà không có dễ. Bây giờ tỷ giờ yêu bên đây chịu cưới mà bên này người ta nghe vậy người ta sợ, người ta muốn ra ngoài ở riêng thì bạn có đáp ứng được không? Cũng được, nhưng mà em phải xin mẹ nữa. Mẹ không cho là sao? Em cho thì năn nỉ mẹ. Mẹ không cho luôn? Không cho luôn, năn nỉ tới ngoại. Ngoại cũng không cho luôn? Em cái tài thuyết phục em chắc chắn sẽ được. Không được, mình phải đặt vấn đề là mẹ và bà ngoại không chịu luôn thì ta sẽ làm gì? Bỏ đi luôn chứ sao, đi theo luôn chứ sao vậy? Được, cái này được. Nói cho đến nỗi bà ngoại với mẹ không chịu đâu, nhưng phải đặt vấn đề đó để thấy rằng là mình phải đấu tranh quyết liệt với tình yêu của mình, đúng không? Dạ. Làm dâu được không em? Em nghĩ chắc là được. Nói thì nói cho vui chứ ngoại mẹ thì cũng như ngoại với mẹ mình thôi đúng không? Dạ. Dạ. Rồi chào em. Thành ra bên đây thì cũng là thật tình, ngủ kho suốt ngày trong kho không đi đâu hết trơn á. Không được, trai về coi như ổng giữ kho, mình giữ của. Có của không? Có kho là có của. Rồi chúng ta chuẩn bị nha. Kéo màn lên. 2 phút bắt đầu. Dạ. Có món quà cho em. Dạ em cảm ơn. Mình là 29 luôn, nghĩa là em tuổi ăn cọp hả? Dạ em tuổi dần nên tình duyên nó lận đận. Anh cũng tuổi dần nữa. Không cọp với cọp nhiều khi nó bù chữ với nhau sao? Là sao? Hai cọp ở chung nhau được không? Hai cọp ở chung nhau vẫn bình thường với chị. 86 đó.
Số đẹp luôn á. Hiện tại thì em đang làm việc ở Tân Bình, quê em thì ở Long An. Em không biết là anh ở đâu. Tôi làm việc ở quận 6 luôn, nhà nó quận 6 luôn. Quận 6 qua Tân Bình cũng gần, về Long An cũng gần. Ở đó về là bến xe miền Tây chạy Long An chút xíu anh, nửa tiếng tới à. Công việc của anh thì em băn khoăn về cái thời gian á, có vẻ như nó chưa có phù hợp với em, thì anh có thể sắp xếp nó như thế nào? Em chỉ có rảnh thứ bảy chủ nhật thôi hả? Dạ đúng rồi. Anh sẽ xin mình ốp vào ngày đó thôi. Dạ. Nếu mà hẹn hò thì anh thường thích đi đến những cái địa điểm nào? Anh chỉ có thích là đi đến những quán cà phê, nhạc du dương, sau đó là ngồi tâm sự thôi. Còn sau nữa thì để hồi sau biết. Sao nữa là cái gì? Thì uống cà phê xong rồi chở đi đây đó thôi chị. Nhưng chị nghĩ sao là sao? Hồi nãy bà ngữ đoán đó, nghe tiếng là biết đào hoa rồi. Giờ nhìn thấy đào hoa không? Dạ cái này chắc em phải cần thời gian để tìm hiểu, thông báo sao. Đâu có đào hoa đâu anh. Cảm nhận những giây phút đầu tiên nó có rung động gì không? Dạ một chút. Em thì hơi nhiều rồi đó. Đâu thấy thể hiện ra bên ngoài đâu. Em ít thể hiện lắm chị ơi, em hành động không à. Hay cũng đào hoa lắm, tướng tác cũng bảnh, cao to đẹp trai, đưa đứng lên cho bên này coi coi. Đó. Con 1m72 chứ nhiều. Không có bạn gái vậy có vấn đề gì không? Ý vậy là chị là sao? Ai biết. Giới tính có lủng củng gì không? Không có anh ơi, nói chung là em ham làm quá thôi. Biết hung không? Biết. Lấy cái gì kiểm chứng? Thì cho hung đi rồi biết. Chớp lia lịa vậy. Chớp lia lịa. Chúng ta kiểm chứng như vậy là có luồng điện rồi. Hết giờ. Chuẩn bị 3 tiếng đếm dành cho hai bạn. 3 2 1 đi. 1. Đó, tim nó cùng chung nhịp đập rồi đó, bắt đầu chúng ta thấy có chút gì luồng điện chạy qua rồi đó. Nắm tay. Đúng rồi, hôn đi. Hôn cái nhẹ đi. Không thôi là tôi phải coi lại vấn đề giới tính đó nha. Hôn nó chí không á. Cả em đâu có sợ chí đâu. Dạ em có gội đầu trước khi tới chương trình. À là có ý định sẵn cho người ta hung luôn đó hả? Dạ có. Chuẩn bị sẵn hôn cái đầu Không rồi. có cờ bạc. Có không? Dạ không. Rồi không luôn. Không cờ bạc. Không có đào hoa. Đào Đâu có ai bây đâu giờ. đào hoa. Có một cái đặc biệt nữa là phải là đàn ông. Phải là đàn ông. Đúng em chắc chắn luôn á mình Linh. Chắc khẳng định không? Khẳng định luôn. Em nói bản lĩnh nói lớn cho bên kia nghe coi. Em đàn ông em mới lên đây kiếm vợ cho anh. Trời ơi, bởi vì đàn ông làm sao mất niềm tin quá. Tới mức một con gái nó phải nói là phải là đàn ông. Em tên Đoàn Diệu Hòa, năm nay em 26 tuổi. Em lớn lên và học tập sinh ở thành phố Hồ Chí Minh. Công việc của em là thủ kho ở Tân Phú. Còn em? Dạ em xin chào chị Hồng Vân, anh Quỳnh Linh, bạn trai bên kia, gia đình hai bên và quý vị khán giả. Em tên là Lê Thị Bích Hà, năm nay 26 tuổi, quê ở Đắk Nông và hiện tại đang là quản lý khách hàng tại công ty chuyên thi công nội ngoại thất tại quận 12 ạ. Những cái khuyết điểm như ưu điểm của em là gì hả Hòa? Dạ ưu điểm của em là không hút thuốc, không uống rượu, chỉ uống được ít bia thôi. Một ít bia của em là mấy chai cưng? Tầm 3 chai. Cũng được. Dạ vậy nếu mà anh uống á thì chắc em đưa anh về quá. Dạ em uống cỡ 5 chai rồi. Dạ em rất dễ đồng cảm người khác. Hay vô quậy nhà bếp của mẹ cũng quậy được vài ba món. Mỗi lần em bày ra cái gì là mẹ em la trước rồi xong rồi em nói hồi là mẹ em cũng làm giùm em luôn. Có lần em làm chè nhãn nhục hạt sen á, cái em làm không biết làm sao mà nó ngọt quá, cái em bỏ muối vô. Gì kỳ vậy? Em bỏ muối vô cho nó bớt ngọt, cái hồi em ăn không được luôn. Nấu nhãn nhục ăn xong cũng thấy nhục. Mà bạn nói cái đó là ưu điểm của bạn. Ưu điểm đó. Hay làm trò, rất thích hát mọi lúc mọi nơi luôn, hát trong toilet hay đi tắm rồi em rất hay thích hát là lúc mà chạy xe á. Em hát thử đi, hát luôn đi. 2, 3. Từng là hơi ấm bên đời, giờ là cơn gió ngang trời. Mọi người xung quanh hãy nhớ cho tôi biết cô thắm không về nữa đâu. Đằng tròn niềm tin sai người, giờ này ai không ai cười. Thề hẹn làm chi để rồi bỏ đi. Yeah. Hay mà, hát hay được. mà. Rồi, xin mời đàn gái. Dạ. Em biết hát không em? Dạ em cũng có hay hát khi mà đi tắm hoặc là cũng chạy xe. Dạ em thích làm thơ.
Em thích Hạ Thính. Dạ em có bài thơ ở đây, xíu nữa em mở rèm ra em đọc luôn. Vậy hả? Dạ. Thôi em hát đi, hát trước đi, hồi đọc thơ sao? Nếu như ngày anh bước đến thì em sẽ yêu thương anh. Hãy nói với em chân tình, trái tim đừng làm em bối rối. Biết đâu khi ngày mai thức dậy, yêu thương kia mong manh tựa cơn gió bay qua. Hay quá vậy. Bên đây là rất thích hát trong nhà tắm. Bên kia có thích tắm vừa hát không? Dạ vừa nghe nhạc vừa tắm vừa hát. Vậy hai đứa đi tắm hát đi. Hào nước lắm. Em gái có tật xấu gì không? Em có tật xấu gì Dạ không? em cũng hơi nóng tính một chút. Có hay ghen, có lên Facebook soi tới công ty họ hàng luôn. Em yên tâm đi, mốt mà có gì anh đưa Facebook cho em luôn, em khỏi lo. Chẳng những em đưa Facebook cho bạn gái, em đưa Facebook ba mẹ ông bà cho bạn gái luôn. Dạ chỉ cần anh tìm anh có thể chia sẻ với em thôi thì em sẽ không soi đâu ạ. Cái mẫu người bạn trai lý tưởng của em là ai? Dạ em có coi chương trình Running Man của Hàn Quốc. Thì cũng có hình tượng giống như một số anh ở trong đó. Có phải là Lee Kwang Soo không? Dạ cao cỡ anh Kwang Soo. Rồi sao nữa? Cơ bắp giống như anh Jong Kook. Và hài hước giống như anh Chu Du Jae Suk á. Cỡ ba người đó cộng lại là được. Nói chung là cả ba anh luôn là Su Cu Cúc. Cu Cúc. Em thuộc Su Cu Cúc, vậy là em thuộc. Em có hài thôi. Có hài hước không? chút. Được không em? Dạ cũng được. Mẫu hình lý tưởng của em thế nào? Nói cho chị Hồng Vân nghe nào. Dạ mẫu người lý tưởng của em là bạn nữ có tóc dài qua vai, tóc dài qua mắt vai, to, da trắng, nói chuyện hoạt ngôn xíu để nói chuyện được nhiều với em hơn. Hoạt ngôn, nãy cũng hoạt ngôn rồi đó. Dạ. Gì nữa? Chiều cao không quan trọng. Mét được không? Không được không? Được phải không? Vậy được. Nó không quan trọng thì mình đưa xuống mét thử coi nó có phản ứng gì không. Rồi bây giờ nè, 26 tuổi, sự nghiệp đã có gì chưa? Nếu như bạn nữ có tiến tới hôn nhân thì sẽ tạm thời ở nhà của em trước. Tại nhà em làm cũng dâu trước đúng không? Dạ ở đây. Nhà em chỉ có ba em với mẹ em thôi, không dễ ẹt. Làm dâu được không? Dạ được. Được luôn phải không? Chăm sóc được, nấu ăn được. Dạ tại vì em ở quê vô nên là có nhà thì tốt. Có mấy người yêu rồi trước cái bạn này? Tình trường của em có thời học sinh là năm lớp 8. Lớp 8 đã biết yêu rồi. Ông nói là em yêu đơn phương thôi cô chị. À đơn phương. 4 năm trước em có quen một bạn nhưng mà cũng có 30 ngày thôi. Quen hết con Xong trăng rồi. rồi hả? Dạ. Có nắm tay chưa? Dạ rồi. Có hung chưa? Dạ có luôn. Ủa bạn mà. Dạ mà bạn đó không tự nguyện, em mỗi lần hung là em trốn hoặc là em làm gì đó em tìm cách để em hung bạn đó. Em cướp nụ hôn đó phải không? Chứ không có ai cho em. Mỗi lần hung là ăn tán hoặc là bị véo ở đây nè. Về bị tím cắt luôn. Rồi tội nghiệp không? Hung con cái mà tán vô mặt rồi nó ngắt nghéo. Em có tán khi người yêu hung em không? Dạ không, em thích. Kỳ này không có bị tán đâu. Mấy mối tình rồi? Dạ tính ra là 2 mối tình nhưng mà không được chính thức cho lắm. Thì tới khi em hỏi bạn đó là bây giờ mình là gì của nhau á, thì bạn kêu em đợi. Nhưng em đợi được 1 tháng thì em quyết định không đợi nữa. Thì sau đó bạn đó có báo với em là sắp cưới rồi. Trời, đợi lâu rồi, đợi cả tháng luôn á. Đợi 1 tháng. Hai này gặp nhau được nè. Em hình dung một cái người tình lý tưởng như thế nào em? Dạ em liệt kê thì nhờ chị Hồng Vân kiểm tra giùm em. Cao Rồi. trên 1m65. Được không? Được, em 6'7" lần. Được. Rồi 67 luôn. Dạ không bị hô. Chút xíu được không? Chút xíu. Siêu công nghệ niềng răng bây giờ Dạ. cực kỳ tốt luôn. Bình sữa. Không có cờ bạc. Có không? Dạ không. Rồi không luôn. Không cờ bạc. Không có đúng đào không? hoa. Không, đâu có ai đâu giờ. đào hoa. Có một cái đặc biệt nữa là phải là đàn ông. Phải là đàn ông. Đúng Em mà. chắc chắn luôn á Quyền Linh. Chắc khẳng định không? Khẳng định luôn. Em nói bản lĩnh nói lớn cho bên kia nghe coi. Em đàn ông em mới lên đây kiếm vợ chứ anh. Trời ơi, bởi vì đàn ông làm sao mất niềm tin quá. Tới mức một con gái nó phải nói là phải là đàn ông. Bên đàn trai hôm nay em đi với ai? Dạ em đi với lại bạn đồng nghiệp với là một bạn nữ thân của em. Con chào chú Quyền Linh và cô Hồng Vân và chị Hà cũng như là bên đàn gái và toàn thể quý vị khán giả đang có mặt tại phim trường cũng như là qua màn ảnh nhỏ. Gia đình anh Hòa không có sắp xếp thời gian tới đây được á, nên mong là bên đàn gái mình sẽ thông cảm. Con xin tự giới thiệu, con tên là Hồ Cẩm Hằng, năm nay 24 tuổi. Theo em nhận xét chị Hà nha, chị Hà là một người mạnh mẽ, với lại chị rất là dễ thương.
dễ thương, em thấy được. Còn về anh Hòa, nói chung là em rất là thân với anh Hòa. Có thể nói anh Hòa có rất là nhiều ưu điểm. Như anh Hòa nói, anh Hòa là một người biết lắng nghe. Nếu chị là một người phụ nữ nha, được một người đàn ông lắng nghe là tuyệt vời lắm luôn á. Trời ơi, nói chuyện bí mật đàn luôn. ông ai cũng lắng nghe hết, nhưng Dạ, quan trọng vâng. họ có thấu hiểu hay không thôi. Đúng rồi, và rất là thấu Luôn, hiểu. Em nghĩ là cái tâm đức của anh rất là có và rất là cao. Anh ok đó chị. Thì hai anh chị hãy cho nhau một cơ hội. Biết đâu mai mốt mình sẽ đi nhậu chung với nhau. Dạ em hết rồi. Được nha. Rồi em gái đó là em gái thì sao? Bạn đó có chồng rồi. Nhưng mà em có em gái mưa không? Dạ không, em không có em gái mưa, em gái nắng vậy. Giờ em chỉ có em gái Hà thôi. Em gái Hà đi với ai vậy? Thả Dạ, thính kinh hoàng không? hôm nay em đi với một đội ngũ hùng hậu. Có ba mẹ, sếp, chị hai, chị họ và các bạn đồng nghiệp nữa. Trời ơi. Rồi, chào với bạn gái. Xin chào anh Quyền Linh và chị Hồng Vân. Nói chung là về nhận xét thì nói chung cảm thấy là khuôn mặt nó cũng khả ái. Về cái cân đối chiều cao thì cũng bình thường. Còn về ưu điểm thì nói chung cái gì mà tao ưu điểm là tao phát huy thêm, còn mà khuyết điểm ta cứ sửa chữa. Theo tôi thì cả cảm nhận thì cũng được. Cái gì chưa được có thể góp ý không? Không có cái góp ý nữa thì nhờ là bên sếp của cháu. Em làm là đồng nghiệp chung với Hà, quản lý trực tiếp của Hà. Rồi khi mà em nghe hai bạn chia sẻ với mình, cảm thấy hai bạn còn trẻ con á, nhưng mà đặt vấn đề về hôn nhân này kia thì em thấy cái suy nghĩ của bạn này nó còn cần phải tìm hiểu thêm, dành thời gian nhiều hơn nữa. Thì vì quan điểm của em về trong tình yêu á, thì tình yêu tới nhanh lắm. Nhưng mà nếu mà theo cái cách bạn chia sẻ thì cái sự thấu hiểu nó sẽ chậm một nhịp. Thành ra là nên dành thời gian nhiều hơn nữa để tìm hiểu, để làm sao cho sự thấu hiểu nó bắt kịp với lại cái nhìn đầu tiên, cái tình yêu sét đánh mà tí nữa mình gặp ấy. Nhưng mà nhớ là phải chậm và sâu. Bây giờ mình mở rào cho hai bên gặp mặt. Chuyện này chuyện của tụi nó ha. Khi nào mở xong nói không? Chú gật đầu là được. Bắt đầu. Này là em gì ơi, em gì ơi, em gì ơi, ở lại với yêu được không, yêu được không, yêu được không. Thật lòng này ta chỉ mong bên dòng sông, người có nhớ có trông. Anh có bông nhỏ tặng em. Dạ, em cũng có một hộp quà tặng anh. Dạ, anh có thể mở hộp quà ra. Ở trong đây là cái khăn em đang, thì Hồ Chí Minh không được lạnh cho lắm, nhưng mà quê em thì lạnh. Khăn ống mình phải chồng từ trên cổ xuống, trên đầu xuống. Em quàng cho bạn đi. Em sợ mắc mít. Chiếc khăn gió ấm này màu cũng nam tính ghê ha. Trước khi em về ghế ngồi, anh có thể hỏi em một câu hỏi ngoài lề xíu được không? Được anh. Theo em á, thì người ta đo khoảng cách trái đất bằng cách nào? Hai người ngồi gần nhau, trong bài Minh Hằng với Tim á. Còn anh á, anh đo khoảng cách trái đất bằng cách này nè. Đúng không em? Thì cũng là gần nhau. Đâu bài thơ của em đâu? Dạ đây ạ. Bài thơ này của em có tựa đề là Anh ở đâu, anh ở đây. Em đã được đi các tỉnh miền Tây, ra tận miền Trung, Phú Yên đầy nắng gió. Em đi hoài không thấy anh đứng đó, chậm lại một nhịp, anh đã ở đâu? Bạn muốn hẹn hò đăng ký đã lâu, trước cả thời gian em lặn lội ra Bắc, cọc tìm trâu đi từ Nam chí Bắc. Không cuộc gọi nhỡ, không thấy cả người thương. Bao chàng trai có ý muốn vấn vương, đã nhiều lần thính bay nơi em đó, nhưng tim em vẫn đang bật đèn đỏ, mãi chờ anh giờ mới tới đèn xanh. Ôi trái tim yếu đuối và mỏng manh, được bao bọc bởi hình hài mạnh mẽ, gặp anh đây rồi có phải là ngã rẽ, con đường màu xanh nơi có anh và em. Hay quá. Thơ này là em tự viết. Như vậy còn gì để nói nữa đâu, đúng cô không? gái rất là bản lĩnh nha. Cọc đi tìm trâu khắp từ miền Bắc tới miền Nam luôn rồi đó. Đây, Đó, con anh này ở đâu? Đúng rồi, Đây, anh anh ở ở đâu? đây rồi. Xúc động hay không? Chứ Hay. tôi là tôi muốn rớt nước mắt đó, có xúc động không? Dạ cũng có. Cũng có. Có nhiều không anh? Có nhiều. Đọc xong bài thơ cái ông đơ luôn à. Anh Dạ. nhận thính không? Em thích thả thính và đó là thính. Vậy mình cùng nhau thả thính nha. Rồi, được rồi. Anh có thích đi du lịch không? Anh thích đi du lịch nhiều lắm.
Anh đi được nhiều ở Việt Nam hay là nước ngoài chưa? Không, anh thích du lịch cùng với bạn gái thôi. Nước Việt Nam mình còn rất nhiều địa điểm rất đẹp mà em chưa đi tới, cho nên em sẽ đi trong nước trước. Em đi Nam ra Bắc rồi, điểm nào anh chưa đi thì để em dắt đi. Dễ thương quá. Hồi nãy anh nói anh không nhậu được á, nhưng mà nếu như mà em đi làm, em gặp khách hàng, xong rồi em có đi nhậu với khách hàng, về hơi trễ thì... Nói chung là em chỉ cần báo anh tiếng thôi là được. Giờ giấc khi nào em chuẩn bị về anh sẽ ở nhà anh chờ em. Ok. Em thấy anh sao? Có một chút hơi khác với tiêu chuẩn, đó là bằng tuổi thì em cũng có thích người hơn tuổi em một chút. Nhưng mà nếu như mà anh đủ chững chạc, chín chắn và có thể tìm hiểu em sâu hơn thì... Lên đây thì anh có thể bị khớp, bị quên. Cho nên tính anh cũng hơi trẻ con, nhìn thấy tính anh hơi trẻ con. Nhưng mà nếu mà tìm hiểu sâu thì tính anh rất là quan tâm nhiều người, nhiều thứ. Hiểu được cảm xúc của con gái rất dễ luôn. Em có hơi mũm mĩm á, thì không biết là như nào. Đó về mình tính sau nha em. Mỗi đứa sẽ nhìn nhau, muốn nói gì với người đối diện. Mình nói thật lòng, mình nói tất cả suy nghĩ luôn nha. Trước khi tới đây á, thì anh cũng có một món quà tinh thần nhỏ dành tặng cho em. Anh cũng làm, đây là món quà tự tay anh làm. Thành phố Hồ Chí Minh, ngày chờ, tháng đợi, năm mong, gửi em, người anh sắp yêu. Người anh sắp yêu à, em mập, em gầy, em mũm mĩm, anh đều không biết. Anh chỉ biết là anh sắp yêu em rồi đấy. Anh không phải là những chàng trai trong phim em từng xem, trong những câu chuyện em đọc. Anh yêu em theo cách của anh, cái mà tìm trong phim, trong truyện cũng không thấy. Đi đâu cũng được, làm gì cũng được, miễn bên nhau là được. Đến trước hay đến sau, tình đầu hay tình cuối đều là sự sắp đặt của số mệnh. Cái quan trọng là ở đâu, ở bên cạnh ai ta có thể mỉm cười mà không phải lo âu bất cứ điều gì. Em đọc xong bức thư xúc động đẩy này thì nhớ về với anh nhé. Anh sẽ đợi em đừng đi lạc nữa nha. Yêu em. Trời ơi, tôi thiệt á, tôi nghe cái bài thơ này tôi cũng muốn khóc. Áng thơ của cô gái tôi cũng muốn khóc. Trời ơi, sao mà xúc động vậy? Cái này là các bạn lấy cảm xúc từ chân thành đến từ trái tim đó Vân. Thì đó, hai bạn ấy rất trẻ nhưng cảm nhận hai bạn ấy rất là sâu sắc luôn. Các bạn ấy chuẩn bị trong cái buổi gặp mặt hôm nay rất là kỹ luôn ha. Ở trên dòng đường đời này á, có rất nhiều bến đỗ. Nếu như mà trên đường đời vấp ngã này anh có thể đi cùng với em thì chắc chắn sẽ là một hạnh phúc. Và anh sẽ không bao giờ quên được ngày hôm nay. Bấm nút hay không bấm là quyền của các bạn. Yêu thương nhau, xem đây là một nửa yêu thương của mình, có thể đi đến hôn nhân thì bấm nút. Nút đã bấm. Và bây giờ chúng ta sẽ đếm 3, 2, 1. Hết thời gian. Tuyệt vời. Anh lúc đầu anh lại đánh giá em là một con người khác, nhưng sau cái bài thơ đó thực anh sự lại cảm giác là suy nghĩ của anh sai. Cảm ơn em đã đem đến những cái giây phút, những cái cảm giác rất là rất là tuyệt vời thế này. Rồi hai đứa nắm tay nhau đi. Bây giờ mình xin phép có chú đó. Dạ ba cho con xin hôn Hà đi. Con dễ thương đó. Thứ ba liền luôn là sao? Cậu này á, theo mình đánh giá, theo cái kinh nghiệm của mình nhìn á, cậu rất thật lòng, không có gì gọi là giả dối hết nha. Không phải như những người khác. Tuy mới nhìn mình cứ tưởng cậu này lóc chóc, cậu này một cái gì đó nó gọi là xu hướng thôi. Em ở ngoài á, em là một người rất là hoạt bát, em rất thích giỡn và thích chọc phá mọi người. Nhưng mà sau khi em về mỗi ngày á, thì em sẽ suy nghĩ lại những việc mình đã làm, những việc mình đã đi qua. Cho nên nhiều lúc á, em hay cảm thấy em sai nhiều thứ lắm, nhưng mà em chưa có cơ hội nào để có thể xin lỗi hoặc là làm gì đó tốt hơn. Cơ quan quyền linh và Nguyệt Quang Cát Tường đã có công ghép nối cặp tình với nhau. Nay chậm ban thưởng cho hai khanh
Một tràng pháo tay thiệt lớn và một tràng thiện tung hô thiệt to. Chào bạn ngồi. Dạ. Bạn tên là gì? Dạ thưa anh Quyền Linh, em tên là Duy, 32 tuổi. Hiện tại thì em đang ở Tân Phú, làm ở Tân Bình và quê em ở Đắk Lắk. Quê Đắk Lắk. Dạ. Làm gì ở Tân Phú, Tân Bình? Em ở bên Tân Phú, còn làm Tân Bình là em làm bên dịch vụ xuất nhập khẩu. Thì các cái doanh nghiệp người ta muốn làm xuất nhập khẩu mà người ta không có bộ phận đó hoặc là thiếu những giấy tờ thì bên em sẽ làm cái bộ phận coi đó. như làm xuất nhập khẩu đi. Rồi, và bây giờ mời bạn nữ của chúng ta bước ra sân khấu. Quá dễ thương, quá xuất sắc. Mời em ngồi. Dạ. Em chào chị Cát Tường, chào anh Quyền Linh, chào quý vị khán giả và chào bạn bên kia nhé. Chào bạn. Rồi, giới thiệu về mình đi. Dạ em tên Yến, năm nay em 29 tuổi ạ. Hiện tại thì em đang làm kế toán thuế ở dưới Biên Hòa Đồng Nai á, quê ở ngoài Ninh Bình ấy chị. Mà đang làm sống ở dưới Biên Hòa Đồng Nai. Lúc nãy đi bị trời mưa. Đi trời mưa. Mưa rồi có mơ tưởng đến chàng trai hoàng tử của mình thế nào không bạn? Không biết là trời làm sao mà lại xúc động đến nỗi mà trời mưa từ lúc đi đến lúc gần lên đây vì tạnh mưa. Vừa trong cơn mưa bạn suy nghĩ điều gì chàng trai mà hôm nay bạn gặp? Em bảo mà hôm nay mà gặp á, mà em mà bấm nút á, chết với em á. Trời ơi, chứ không dọa hôm nay mà bấm nút là chết với em đó. Mà Duy có nghe đến mình nói gì không? Câu sau mình không nghe nhá. Mình giới thiệu một chút về mình biết ưu điểm và khuyết điểm của bạn. Em thì rất là thích chơi thể thao chị, đánh cầu lông á, thích đi du lịch với bạn bè, thích chụp hình, nói chung là cũng ca hát đó chị, nhưng mà chỉ hát karaoke được thôi. Vậy em ca một khúc đi cho không thay đổi không khí cho nó xôm lên xíu đi. Xôm lên hả? Xôm lên. Lặng yên nghe con tim với yêu thương nồng say như chơi vơi. Nếu như đây là mơ, xin cho tôi dừng thêm phút giây này. Niềm vui khi bên nhau, có bao nhiêu buồn lo tan đi mau. Ôi rung quá chị ơi. Rồi đó. Bây giờ mà nghe bên kia nói nhỏ quá, dùm nói lớn lên cho nó không khí nào. Nó to lên. Bà kêu em ơi đi. Kêu Yến ơi, anh yêu em. Nói thử ơi. Yến ơi, em nghe anh nói gì không? Dạ em đã nghe thấy anh nói gì rồi. Đó là tôi nói đó. Rồi 2, 3 bạn Duy nói nè. 2, 3. Và anh sẽ là người đàn ông của đời em. Anh đã mơ về ngôi nhà và những đứa trẻ. Anh ơi mấy đứa? Nói chung là 2 đứa là đẹp nhất đó em. Em thích 3 đứa thì được không? Nếu mà em xin được. Bây giờ bạn gái mình ở Biên Hòa đó, Đồng Nai đó, rồi bạn sao? Có ngại ở xa vậy không? Công việc của em thì làm bên dịch vụ á chị Tường. Thường thì cũng cuối tuần em cũng rảnh chứ cũng không có bận bịu gì lắm chị. Cái này có thể sắp xếp được. Về lấy vợ xong rồi về ở Tân Phú hay là về Đắk Lắk ở? Dạ hiện tại thì theo cái kế hoạch công việc của em á thì về lâu về dài thì vẫn làm ở thành phố Hồ Chí Minh. Có lộ trình rồi đó hả? Dạ. Rồi sắp xếp chuyện cưới hỏi gì chưa? Cũng trải qua một vài mối tình rồi. Thành ra là mình thì cũng muốn là quen á để tiến đến hôn nhân, nhưng mà về những trục trặc này nọ thì nó kết quả không tốt, cho nên ngày hôm nay nhờ anh Quyền Linh và chị Tường làm hai cho em. Được chị. Chị sẽ cố gắng, chị sẽ cố gắng. Nhưng mà Yến nè, chị thấy em rất là nhỏ nhắn, xinh xắn, dễ thương, đáng yêu nữa. Mà tại sao lại tìm đến với chương trình? Em đâu có ế đâu chị, tại em đang đi tìm người tử tế để yêu mà. Vậy em muốn người đàn ông tử tế là người như thế nào mới gọi là tử tế? Em thích người đàn ông cao 1m68 trở lên. Rồi tính tình thì vui vẻ này, hòa đồng này, chân tình thì thủy chung. Anh có biết nấu ăn không anh? Anh nấu ăn thường hàng ngày em ơi. Vậy hả? Mừng quá. Vậy trước đây bạn đã có nhiều mối tình chưa? Em cũng trải qua cũng 1-2 mối tình chị ạ. Mối tình gần đây nhất là bao lâu? Cũng hơn 1 năm nay rồi ạ. Chia tay hơn 1 năm. Dạ đúng rồi. Bây giờ mình có cái khi mà bạn buồn quá hay là bạn muốn người khác vui, bạn làm gì để cho người khác vui? Có cái trò nào đó không? Nếu mà bạn giỡn vui vui á, em nhái giọng xíu, anh tham gia luôn được không? Em nói với bà bên kia 2 người chơi với nhau đi. Không, em sẽ nói bạn nghe nhưng mà anh tham gia luôn không? Được. Rồi bắt đầu. Rồi. Cho mời Quyền Linh và Cát Tường vào cho ta. Làm gì mời hai đứa tôi? Dạ có mặt. Hai khanh hãy mau quỳ xuống nhận chỉ. Dạ.
Phụng Thiên thừa nhận hoàng đế chiếu chỉ này, chậm ra thiếu chỉ này. Ủa Trẩm là công công. Trẩm là giọng giống công công vậy. Công công đọc anh ơi, phim trưởng mà. Công đọc cái chiếu chỉ của Trẩm. Tiếp. Này, ta chậm ra chiếu chỉ này. Tô Quan là anh đàn ông á. Đọc đi khỏi thuyết minh. Tô Quan, Quyền Linh và Nguyệt Quan, Cát Tường đã có công ghép nối cặp tình với nhau. Nay chậm ban thưởng cho hai khanh một tràng pháo tay thiệt lớn và một tràng thiệt tung hô thiệt to. Lãnh chỉ tạ ơn. Dạ, tạ ơn thánh thượng. Tưởng đâu ban cho Quyền Linh Cát Tường sánh đôi cùng nhau chứ. Không thích cái điểm nào ở người bạn gái? Thường các bạn nữ thì các bạn sẽ chơi với một nhóm bạn nữ nữa, xăm xe này nọ. Thí dụ như bạn trai của bạn em, bạn trai mua cái này mua cái kia, sao anh không mua cái này thì cái kia. Nhưng mà nhiều lúc á không có đáp ứng được nhiều như vậy á. Như em á hy vọng là có thể bạn đó sẽ hiểu cái vấn đề của mình. Nói chung là không muốn tốn tiền đó. Không chị, em nói là đôi khi mà chứ em nói là không tốn tiền. Bạn có tưởng tượng cái hình mẫu lý tưởng của bạn đặt ra là tiêu chuẩn như thế nào? Thì em thích một người giống như Hoàng Dung chẳng hạn, nhỏ nhắn, xinh xắn mà nó rất là chu đáo và yêu thương cái người bạn trai mình. Em không có sợ ba Hoàng Dung hả? Đông tà nguy hiểm lắm á. Em tưởng em coi phim bộ nhiều hơn chị hả? Em nên em giả giọng công hả? Em đi đến đây với ai? Hôm nay có ai đi theo không? Em có đi với bạn thân mà. Làm cùng công ty. Chào em. Dạ em chào chị Cát Tường. Em thấy anh bên kia sao? Em thấy anh bên đây nhìn bề ngoài lịch sự, nói chuyện rất là vui tính. Ý là bên trong không có lịch sự hả? Và em thấy như thế nào, có phù hợp với bạn mình không? Anh có thể là phù hợp với lại bạn Yến. Cái công việc của anh á, cũng là dịch vụ, cái công việc của Yến cũng là dịch vụ á. Thì em nghĩ là hai bạn cái thời gian hẹn hò thoải mái là hai bạn có cơ hội được tìm hiểu nhau và hiểu nhau nhiều hơn. Rồi, cảm ơn em. Để tôi qua tôi xem thế nào nha. Nãy giờ Em chào anh. Nghe anh kia nói chuyện có duyên không? Cũng rất là có duyên và dí dỏm nữa. Dí dỏm lắm. Mà nghe nói là lịch sự, em rất là thích lịch sự. Được á. Được. Thích không? Lấy chồng chưa? Cũng thích rồi ạ. Thích rồi đúng không? Dạ. Mình thích lấy chồng, bên đây thích lấy vợ, gặp nhau làm luôn. Rồi chuẩn bị. Kéo màn lên. 2 phút bắt đầu. Mời hai bạn. Giả giọng công biết phần mặt giống công ghê. Cảm ơn anh. Chào bạn. Dạ chào anh. Mình ở chỗ nào của Đồng Nai hả? Em mà ngay ở Biên Hòa luôn, thành phố Biên Hòa. Ngay vòng xoay đi ô sao? Ngay gần chỗ Đại học Đồng Nai. Em không muốn xuống Biên Hòa không? Cũng lâu rồi mình không có xuống. Bữa nào xuống em dẫn đi. Ok. Chơi Biên Hòa nha. Ok. Thường nãy bạn hỏi là có vấn đề nấu ăn á, thì bạn trai, bạn người yêu thì hai vợ chồng tương lai á, bạn nghĩ là nấu ăn chung hay là thôi anh biết nấu rồi anh nấu luôn? Đi làm về rồi mình sẽ nấu ăn chung, rửa chén chung, được không anh? Ok, cái gì nó không sao. Nếu mà đám cưới á thì theo bạn thì thời điểm nào thích hợp cho bạn? Càng sớm càng tốt. Theo anh thì cái quan điểm về tình yêu của anh như thế nào anh? Giữa hai người với nhau thì cái điều quan trọng đầu tiên là phải sự tôn trọng. Thì các bạn và mình tôn trọng nhau thì mình có thể là tiếp xúc hay là mới có những cái mối quan hệ tốt được. Em thích điều đó đấy. Những lúc em đi làm về em thấy mấy cô chú mà cứ hay dắt tay nhau đi thể dục em thích lắm. Em có thích ước gì mà được già như cô chú ấy. Cần gì phải già, giờ nắm tay thể dục cũng được chứ bộ. Hay già chi vậy là hết thời gian rồi đó nha. Cảm ơn anh nhiều quá hả? Suy nghĩ thật kỹ nha, bấm nút nha. Công và Hoàng Dung. Bạn đi đếm. 3 2 Hết thời gian. Ủa em nhớ là em bấm rồi mà. Có bấm không? Có. Bạn có bấm mà. Thật sự là hai bạn rất là có duyên với nhau. Nắm tay nhau cái đi. Rất là dễ thương ha. Gửi tặng hai bạn để xem phim. Dạ. Và đây thêm một món quà góp phần cho buổi xem phim thêm ý nghĩa.
Nước xịt Nói chung là nhìn ảnh cũng có duyên. Nhưng mà hơi hơi ốm thôi, nhưng mà chắc về nuôi mập được. Đúng rồi, phụ nữ các tay nuôi là mập thôi. Đúng rồi, thì phải có người vợ nuôi ăn uống đầy đủ thì nó mập lên ha. Rồi sao này nếu mà được á, tiến tới hôn nhân rồi chuyện tiền bạc con cái thì sao? Nói thử là như có trúng cái phong thủy của coi bói không? Không biết rồi chị ơi. Chị hỏi ảnh đi em, bây giờ lấy nhau về tiền bạc ai quản lý, con cái anh muốn sanh là mấy đứa làm sao, hỏi anh đi. Tiền bạc thì anh muốn ai giữ, nhưng mà em vẫn muốn em giữ hơn. Rồi hỏi tự hỏi tự trả lời luôn. Không thì đàn ông làm nhà, đàn bà làm cửa. Nói chung là công việc phía ngoài thì là cái người đàn ông gánh vác. Còn lại tiền nong thì về giao người vợ. Và chi tiêu như nào đó cho hợp lý trong gia đình thì là người vợ tự nắm bắt và thu chi. Đấy. Thì anh thì cũng không thích trừ tiền, tại vì tiền nằm trong ví anh thì nó cũng không có nóng. Vậy ví dụ như mà về em quản lý tiền bạc nó hơi chặt một chút, anh có khó chịu không? Là sao em? Là giống như là nhiều khi em thấy anh mua đồ nó phung phí quá, em nói ý là em nói đến thì anh là bảo anh có nghĩ là em càm ràm không, em có khó chịu trong chi tiêu không á? Mua như những mà mua cái đồ đạc gì mà để cho sắm sửa cho gia đình ấy, thì là mình hỏi ý kiến vợ chứ. Còn lại là những cái đồ nhỏ nhỏ như cá nhân thì mình từ cái đấy không quan trọng. Với lại anh có nóng tính không? Tính anh thì nói chung là rất hiền, nhưng mà có đôi lúc cũng nóng. Nóng mà anh có bao giờ anh đánh không? Không, nóng là nói chung là anh ngủ à. Không có không có hay đập đồ, đập ra giống như là nóng tính là hay ném đồ vậy đó. Không ngủ rồi còn đời ném gì nữa. Đồ đạc thì không, phải hỏi chắc chứ anh. Đây là một trong những cái tính cách mà đâu phải học nè. Nóng tính là ngủ, hay nóng lên là ngủ, mà sao ngủ được hay ta? Nóng mà ngủ được hay á. Bây giờ ảnh còn lo cái tiền ảnh đưa cho em giữ rồi đó. Nhưng mà thí dụ như bây giờ ảnh làm lương là được 10 phần thì em đưa lại cho ảnh bao nhiêu phần để ảnh tự do chi tiêu cá nhân? Đưa 2 phần thôi. 2 phần đủ không em? Đủ chứ chị, thì tiền ăn sáng rồi tiền cà phê, rồi bữa nào anh có hẹn đó thì mình đưa tiền cho anh vô chốt để anh giống như là anh có thể chi trả các bữa hẹn đó. Đủ không? Nói chung là thì vợ cho bao nhiêu thì xài bấy nhiêu. Trời ơi, sao cái cặp này nó giống như là từ kiếp trước có hẹn nhau vậy không biết. Giờ thì nói vậy nha, nữa là biết. Giấu. Rồi đi bạn. Rồi, mời bạn nữ giới thiệu về mình đi. Dạ, đầu tiên thì em xin chào anh Quyền Linh, chào chị Cát Tường, chào anh bên cạnh và chào quý vị khán giả. Tên đầy đủ của em là Nguyễn Thị Hương, năm nay em 27 tuổi. Hiện tại em đang sinh sống và làm việc tại Đồng Nai. Em sinh ra thì tại Nghệ An á, nhưng mà sinh ra thì ngoài đó thôi, nhưng mà 2 tuổi là nhà em đã vô Đồng Nai ở tới lớn luôn. Và bây giờ là em đang sống ở Đồng Nai luôn. Dạ đúng rồi Đến chị. thành phố Hồ Chí Minh tham gia chương trình thôi. Dạ. Rồi, mời bạn trai giới thiệu. Vâng, xin chào MC Quyền Linh và chị Cát Tường. Em xin tự giới thiệu, em tên đầy đủ là Quách Vững, đến từ Đồng Nai. Tên gì em? Họ Quách tên Vững chị ơi. Quách hả? Quách gì? Quách Vững. Quách Vững có 2 chữ thôi hả? Dạ đúng rồi. Quách Vững tên lạ nha. Quách Vững chà, Quách là tự vững vàng đúng không? Dạ đúng rồi. Quách Vững, em làm nghề gì? Dạ hiện tại thì em đang là thu gom rác ấy. Ở đâu em, làm việc ở đâu em? Dạ ở Đồng Nai chị ơi. Đồng Nai luôn. Dạ, tức là một cái công ty mình đi thu gom rác của một cái khu vực nào đó đúng không em? Dạ. Công ty thu gom hay là cá nhân? Dạ công ty anh ơi. Công ty. Dạ. Em làm cán bộ trong đó hả? Dạ hiện tại thì là em làm bên kỹ sư môi trường. Kỹ sư môi trường. Dạ. Cái công việc chính của em là gì em? Dạ công việc chính hiện tại của em là điều cụ hành. Thể hơn á, tức là cụ thể hơn. Điều hành bên tổ xe. Tức là các điều hành tổ xe đi thu gom rác. Dạ. Em là kỹ sư xử lý môi trường. Dạ đúng rồi. Vậy nói em đi thu gom rác. Ta giới thiệu cái chữ kỹ sư đi nghe nó sang trọng một xíu. Không, cái nghề này á, những cái người mà đi thu gom rác cũng là đáng trân trọng. Dạ. Không? Làm đẹp cho đời, làm đẹp cho thành phố, làm đẹp cho xã hội mà. Rồi cái thời gian mình làm việc, những lúc mình rảnh rỗi thì mình làm gì anh Vững? Dạ thì bình thường thì các ngày thứ hai tới thứ bảy thì em đi làm, còn thường thường chủ nhật thì là ở nhà hoặc là đi vào đập thủy điện thì ăn câu cá rồi đi cà phê bạn bè. Dạ. Vậy là cũng có thời gian đi thư giãn ha. Còn em gái, sở thích của em là gì? Em chị thì ở dưới chỗ em thì cũng chẳng có nhiều khu du lịch để đi chơi, thì bình thường ngày nghỉ của em thì em ở nhà không à, chứ cũng không có đi làm. Điểm mạnh điểm yếu của em? Điểm mạnh thì em thì chắc nấu ăn được. Nấu ăn được, còn mọi người thì không biết sao đó, chứ em là em nấu được á. Còn làm việc nhà giỏi lắm. Làm việc nấu nhà thì giỏi. được, không biết ăn sao đúng không? Làm việc phụ nữ làm việc nhà giỏi là được rồi. Dạ, có vậy. Còn điểm yếu? Điểm yếu thì nói chuyện đôi khi hay bị cọc, giống như là nói thiếu trụ vị vậy chị. Người ai hỏi gì cái trả lời luôn, cái không có dạ thưa, nhiều khi bị quên vậy đó. Dạ.
Có vậy thôi. Đó được rồi đó, dạ rồi đó. Cái đó thì rút kinh nghiệm được, không sao đâu, từ Dạ, từ cái ha. này thì ba mẹ ở nhà cũng nhắc hoài à, từ từ sửa. Bạn trai điểm mạnh điểm yếu? Dạ em ấy, điểm mạnh đấy là tính tình thì là thẳng thắn, thật thà, và làm việc thì dứt khoát. Còn lại điểm yếu của em thì nhiều lúc là hay quên. Tức là công việc hay nhiều khi cái lịch trình mà mình không có ghi chép lại thì là mình sẽ bị quên. Dạ. Cái đó không sao, cái đó thì từ từ đó là mình gọi là khắc phục được thôi, không có lo ha. Dạ. Em là quê đâu gì Bửng? Dạ em quê ở Nghệ An. Nghệ An hả? Dạ. Là huyện nào? Em ở huyện Quỳnh Lưu anh ạ. Quỳnh Lưu. Dạ, quê của Hồ Xuân Hương đấy anh. Em vào lập nghiệp ở trong đây lâu chưa? Dạ em vào lập nghiệp ở đây là được 6 năm rồi. 6 năm rồi. Dạ. Vậy là sau bạn gái ha. Rồi về tình trường thì sao? Tình trường thì ngày trước thì có quen hai anh. Thì anh đầu tiên là thời còn sinh viên á, anh cũng ở ngoài Nghệ An luôn, nhưng mà quen được có 1 năm thì em về trên nhà anh, về ngoài đó thì thôi. Còn anh thứ hai thì quen được 2 năm. Thì cũng xác định là đi đến hôn nhân rồi, hai bên gia đình đều nói chuyện hết rồi, nhưng mà do tự nhiên có người thứ ba vô. Thứ ba là thứ ba vô bên ảnh hay vô bên em? Vô bên ảnh ạ. Người thứ ba là người yêu cũ của ảnh luôn. Vô gì mà bớt nhân ác đức gì không biết nữa. Là coi chuẩn bị đến đám cưới luôn rồi vô rồi cái thôi. Vô cái thôi. Trời. Với lại cưới họ cũng lèn èn quá. Thấy cái kiểu mà cưới thì cưới dứt khoát luôn đi, cứ hứa hẹn đi thôi. Tại vì người ta chưa muốn đó, kiểu người ta còn lèn èn, có người thứ ba nữa. Thôi chấm dứt, bớt đau khổ. Bây giờ nghe anh bên kia coi tình trường anh sao ha. Em trai em trải qua mấy mối tình rồi? Dạ em trải qua 2 mối tình anh. 2 mối tình. Vâng. Tức là trước kia học ngoài Hà Nội thì là có quen qua 2 mối tình. Mối tình cuối cùng thì là cũng kéo dài được 4 năm. Nhưng sau đến năm 2015 thì là bạn gái em được nhận suất học bổng đi du học bên Nhật đấy. Thì là qua bên đấy thì là cũng xa xôi cách trở, với lại trước lúc đi thì em cũng có vào nhà bạn gái. Tức là bên gia đình bạn gái thì có yêu cầu, tức là thứ nhất là em phải về quê lập nghiệp ở đấy. Thứ hai là em phải đi theo bạn qua bên kia. Vâng, nhưng mà cũng không may cho em, tức là năm đấy thì là mẹ em lâm bệnh nặng và qua đời. Nên là em nghĩ là mình sẽ phải ở lại. Mình không đi theo là mối tình nó tan vỡ từ đó luôn. Dạ vâng, đúng rồi. Cũng tiếc quá ha, 4 năm trời mà cuối cùng lại phải như vậy. Bây giờ thôi mình bỏ qua những mối tình đi. Chúng ta bắt đầu đến với cái mối tình này, hy vọng nó sẽ là mối tình cuối cùng ha. Em Rồi trai định tìm một người yêu như thế nào? Vâng, em muốn tìm một người bạn đời với mình, tức là thiên về cái nét truyền thống. Truyền thống? Dạ vâng, tức là một người biết lo lắng cho gia đình và chăm sóc con cái sau này. Đấy, tức là để cho một gia đình nó luôn hạnh phúc ấy. Bên đây bạn gái nói nhỏ với chị là em làm được, đúng không? Dạ. Mình cũng mẫu truyền Phụ thống. nữ thì ai cũng làm được điều này hết trơn á. Anh nghĩ phụ nữ bất kỳ ai cũng quan tâm gia đình, chăm sóc gia đình được hết. Cái chuyện truyền thống này nó mông lung lắm, em nói rõ hơn. Cụ thể là truyền thống thế nào? Ví dụ đi ra đường không được mặc áo quần áo hở hang, không được nhuộm tóc, không được sơn móng tay móng chân, hay không được gì đó cụ thể. Thì tức là cũng không có gò bó lắm, tức là theo cái nét truyền thống, tức là mình đi ra ngoài các thứ thì mình có thể là hòa nhập với cái xã hội bên ngoài. Vâng, nhưng mà mình cũng phải giữ lại một cái nét gì đấy riêng cho mình. Đừng có, em không thích tức là người phụ nữ quá hiện đại. Không thích phụ nữ quá hiện đại. Vâng, quá hiện đại, tức là theo cái phong cách thời trang cái mới nhất của xã hội. Đấy, tức là ví dụ như là tóc mà có tức là nhuộm nó loè loẹt quá. Vâng. Được không? Có nhuộm là được không? Không, nhuộm thì vẫn được, nhưng mà loè loẹt quá thì là nói chung là cũng vừa phải, đúng Ra không? là nhuộm 7 màu trên mấy tóc luôn. Nhưng mà chị thắc mắc ở bạn gái nè, em nhìn rất là xinh, rất là dễ thương. Từ cái đó đến nay là bao nhiêu năm, lý do tại sao em vẫn thế? Từ khi chia tay anh đó thì 3 năm, nhưng mà trong 3 năm đó thì cũng có quen một vài người, thì cũng có tự quen rồi cũng có người làm mai, nhưng mà
thấy cái kiểu không có được á chị, dừng ở cái mức là tìm hiểu thôi. Lý do em khó tính quá hay là như thế nào? Thì cũng có bạn bè em thì cũng nhận xét là em khó, bảo là kén quá. Kén. Dạ, nhưng mà khó thì em cũng đâu thấy em khó gì đâu, tại vì theo cái cảm nhận đầu tiên của mình thôi, chứ mình cảm thấy mình không có hòa hợp được với người ta thì mình không quen thôi, chứ cũng không phải là khó. Còn cái cũng có cái anh thì anh quen em thì anh kêu là nếu mà ở cái mức bạn bè thì cũng có làm bạn được, nhưng mà mức người yêu thì không, tại vì anh dặn xem em dữ. Anh thấy em dữ. Mà em có thấy em dữ không? Không, em hiền lắm chị ơi. Thì em hiền lắm. Bây giờ em muốn tìm người bạn trai như thế nào nè? Mà bạn trai của em thì đừng có gia trưởng quá, tức là không có khó tính quá trong các công việc, giống như là cái gì so đo tính toán hay là chi ly từng tí gì á chị, không có xét nét quá đó. Rồi không có bao giờ mà áp đặt cái suy nghĩ của mình vào cho người khác, không có để bụng, giống như là nhiều khi cái tính của em là hay bị nói chuyện hơi cọc một chút á, thì nhiều khi nói thẳng ra vậy đó, thì không có để bụng, tại vì nhiều người họ để bụng thì mình nói ý vậy nhưng mình không có gì, nhưng mà người ta lại nhận xét cái ý của mình nó khác đi. Vậy đó. Rồi phải biết quan tâm cho gia đình, ra ngoài xã hội á, thì phải được mọi người quý trọng, tức là đối xử với bạn bè tốt. Thì mình quen bạn trai thì cũng một phần là coi cái cách cư xử của bạn trai đối với bạn bè như thế nào, rồi gia đình họ như thế nào. Thì ở ngoài xã hội là như vậy, về gia đình thì phải biết chăm sóc cho gia đình, về đến nhà là phải người đàn ông của gia đình, biết nấu ăn. Trời ơi, em đòi hỏi nhiều quá, hàng chi mà chữa danh tiền sách này chắc tới tối luôn quá. Bạn trai nghe xong rồi cảm giác như thế nào? Em có đủ đáp ứng nhu cầu bên đó yêu cầu không em? Dạ cũng được 70% đấy. 70%. Dạ. Nhưng mà hồi nãy anh có nói là anh không có thích người phụ nữ gọi là quá hiện đại. Em thì em trong suy nghĩ của em là em thuộc phụ nữ tiếp của người của gia đình. Nhưng mà ý em là em có xăm một cái hình xăm nhỏ, anh có chịu không? Đâu? Có xăm nhỏ đó em. Xăm cái gì để chị coi trước coi. Xăm chỗ nào? Mà tự nhiên em nói em truyền thống mà tự nhiên có chút vậy xíu nhưng mà cái xăm đó nơi cổ mà có chút xíu như cái ngôi sao thôi. Nhưng mà lý do tại sao mà mình là người phụ nữ truyền thống mà mình lại xăm? Truyền thống, nhưng mà cái đó cái sở thích của mình thì mình vẫn thích thôi. Đúng rồi. Nhưng mà xăm xong rồi sau này mẹ không có thích, làm mẹ buồn quá thì cũng không muốn để nữa. Mà tự nhiên tại sao em đi xăm cái hình xăm này, động lực nào? Không có động lực gì hết á, tự nhiên rồi đó đi thì con bé làm chung với em á, nó mở cái hình lên nó thấy đẹp quá, nó kêu chị ơi chị đi đi, cái hai chị em rủ nhau đi. Nhưng mà tức là chị đến để hỏi thôi chứ chưa có ý định xăm, hỏi thì thấy mắc quá thì đi về. Nhưng mà cái bà chủ tiệm xăm bà kêu trước hai đứa làm gì thì làm, chứ hai đứa là mở hàng đầu tiên cho cô đến mà không xăm rồi cửa hàng của cô ế đó. Hai chị em sợ quá xăm luôn. Trời đất ơi, sợ tao lúc Phong Long đó. Sáng sớm thì sao đi, muốn đi hỏi thăm không? Em đi khi 12 giờ á chị. Vậy cái tiệm nó bị ế 12 giờ mà chưa có người mở. Bây giờ á là cái chuyện xăm cái ngôi sao có sao không em trai? Dạ em nghĩ là không sao. Sao đâu, chừng nào xăm cái đầu lâu nó có sao. Ngôi sao có tí xíu à. Rồi, bây giờ thấy là mẫu rồi đó. Mẫu người của bạn trai làm sao? Mẫu người bạn trai sao em nói anh nghe coi sao, anh coi được không? Màu người bạn gái chứ anh. Bạn gái. Sao? Mẫu người bạn gái thì nhung cao khoảng 1m50 trở lên. 1m50. Rồi, được. Có. Không ai cao 1m40 đâu sợ. Thì vui vẻ, hòa đồng. Vâng. Là biết quan tâm tới gia đình và biết đối nhân xử thế, tức là với anh em bạn bè đồng nghiệp hay là với mấy cái này người thân trong gia đình. Phụ nữ dư sức rồi, cái nào khó hơn? Có gì khó không thì ngoại hình về gì đó. Em chỉ cần thế thôi. Cần thế thôi hả? Dạ. Vậy thì chắc chắn được rồi, anh biết chắc cô bên kia được đó. Dạ. Bây giờ anh sẽ qua xem để coi hợp với đàn trai mình không nha. Dạ. Bên đây bữa nay giờ nhìn qua cái hàng rào thôi có liền đó. nhà nàng ở cạnh nhà tôi ha, cách nhau cái dậu mồng tơi xanh rờn. Không có mồng tơi, bông hồng. Không mồng tơi này hoa hồng. Hello trời ơi, xinh quá, xinh lắm em. Không có được đứng lên đâu nghe, này ông Mai cho coi chứ. Dễ thương lắm ha. Vậy anh nghĩ truyền thống cũng được, mà hiện đại cũng được, xăm hình cũng được. Đâu có thấy đâu, anh nhìn có thấy gì đâu. Cần gì thấy đó. Xăm vậy nó mới bí ẩn, đúng nó mới rồi. đẹp. Chứ ai tự nhiên ví dụ xăm cái ngôi sao ngay cái trán này thì sống rồi.
Hai em gái ha, em có hay ghen không? Ghen thì cũng có nhưng mà tùy thôi. Ghen quá thì qua quá được. Đúng rồi, phải tùy theo ha. Dạ. Ghen phải đúng. Rồi. Nhưng mà em có đồng ý về Nghệ An làm dâu không? Xa quá. Xa quá hả? Xa quá. Xa quá. Xa không? Dạ, hiện tại thì là em tính là lập nghiệp trong này. Đó, lập nghiệp ở đây rồi. Không được. Chừng tháng về một lần được không? Dạ được, tại vì quê nhà em cũng ngoài Nghệ An mà. Quê Nghệ An, vô Dạ. đây từ nhỏ. Nhưng mà giờ ai ngoài đó? Dạ có cô dì chú bác ở ngoài á. Ồ, hay quá, huyện nào? Dạ huyện Minh Thành. Hả? Minh Thành, Yên Thành. Yên Thành. Yên Thành xa hơn Quỳnh Lưu ha. Dạ. Lưu xong mới tới Yên Thành. Rồi, được rồi đó, anh thấy ổn đó. Dạ. Cho em nói thêm về Rồi, bạn nói đi, trai. nói đi em. Tức là em thích bạn trai phải sống giản dị nha, không có đua đòi, sống giản dị như anh Ồ. Quyền Linh vậy đó. Như anh hả? Kỹ sư Không có mà. không có trau chuốt vẻ bề ngoài quá. Kỹ sư hút rác mà trau chuốt bề ngoài chi. Đâu biết được đâu chị. Nhưng mà anh mặc thì phải có gu, giống như là tùy hoàn cảnh, đi tiệc đi đồ đi chơi thì nếu tức là phải có Đúng gu anh rồi, mặc đi đó. chơi phải bận đồ khác, Dạ. đi hút rác là bận đồ khác. Anh đi chơi cũng như đi hút rác. Cũng như nhau luôn. Miễn sao thoải mái được rồi. Dạ. Ha? Còn gì nữa không? Có cái gì em Còn không gì thích nữa ở người bạn trai nữa không? Nói cho ông Mai nghe luôn. Ở nhà nghĩ nhiều nên lên đây không Hả? nhớ. Ở nhà nghĩ nhiều quá mà lên đây quên rồi. Trời ơi, thôi một lát gặp ảnh rồi nói chuyện với ảnh luôn. Để tôi qua tôi coi cho. Ở Giản nhà dị nghĩ như nhiều anh lắm. nha em trai. Bây giờ Đó, quên rồi. đơn giản thôi. Bạn Ngoại trai hình. Ngoại hình hả? Ngoại hình thì Mắt mũi miệng chiều cao cân nặng. không có bị hô, không bị hói là được rồi. Còn cao thì cao hơn em đi, để sau này đẻ con ra thì cũng cao. Hay quá, biết canh ông Mai về mới dám nói đừng hô đừng hói. Ổng đứng đây mà nói là ổng giận luôn. Tôi dị ứng cái chữ hói lắm á nha. Chào kỹ sư. Đâu có hói đâu. Dạ. Có đồ chơi ha. Thôi để vậy cho nó bí mật. Dạ. Em, Dạ. em làm công việc đó lâu chưa? Dạ thì em làm hiện tại đã được năm thứ 6 rồi chị ạ. À, sống ở đó giờ mình đang sống với ai em? Trước thì là em sống với lại anh trai, anh chị. Vâng. Nhưng mà sau này thì em chuyển ra, em mới chuyển ra ở ngoài. Rồi kế hoạch lập gia đình mình sao? Nếu được thì chừng nào mình tiến tới hôn nhân? Kế hoạch thì là thứ nhất là sẽ nghe theo phía bạn gái, gia đình Hay bạn quá. gái. Vâng. Nhưng mà còn lại với em thì là em đã chuẩn bị mọi thứ sẵn sàng. Vâng. Sẵn sàng là cái gì? Dạ. Tức là lúa thóc đó chị, tiền. Tiền rồi, tiền. Có lúa rồi nhà đó. cửa, nhà Dạ, cửa dạ. sao em? Nhà cửa thì hiện tại Ở đâu? thì em mua đất ở dưới kia rồi, chứ còn lại thì nhà thì chưa có. Có đất là được rồi. Có đất là có nhà, yên tâm. Thì nếu mà tiến tới hôn nhân thì là hai đứa cứ ở trọ cái đã rồi Sao không xây nhà trên đất ở luôn đi? tức là mình để góp vốn cho đây rồi mình xây luôn. Tại vì em cũng mới mua trong năm nay cho nên bây giờ xoay vòng lại thì không có kịp. À rồi, Dạ. nhưng mà có miếng đất thì cũng yên tâm Có rồi. đất ngon rồi, rộng Dạ. không em? Ngang mấy dài mấy? Dạ 5 x 34 anh. Trời ơi, 5 x 34 quá 34 ngon. là hơi bị ngon rồi đó. Nhà anh có 4-15 rồi đó. Xây ngắn thôi để miếng đất rồi trồng rau trồng đồ ha, rau Ngon sạch lành, ăn 34 ha. dài ngon rồi. Nhưng mà nó nghe nè, em có ghen lắm không? Bạn gái hơi đẹp à? Nói chung thì người mình yêu thì lúc nào mình cũng mong muốn tức là tất cả là thuộc về mình. Nhưng mà ghen quá thì không được. Nhưng làm gì đấy lúc làm thì ta luôn nghĩ về nhau là được. Vâng. Phải quen bạn gái phải cố gắng trao chuốt diện diện chút nha. Có gì nói anh Linh tước mấy bộ đồ vía đồ vô. Anh đồ vía anh cũng như đồ Dạ. bình thường à. Thì đó, nhà bạn gái thì hơi xinh nên nhiều khi ra đường đi ăn tiệc đồ là phải hoành tráng lên chút xíu. Vâng. Rồi chủ yếu có lúa là được rồi. Dạ. Nha. Rồi. Nhưng mà Vâng. chị thấy là tân trang lên chút nữa, đi làm vậy là lịch sự rồi đó. Rồi Vâng. đi chơi làm cho gì nó lấp lánh chút xíu nữa. Dạ. Bây giờ Ngon á, ngon á nha, được á. bây giờ Có hai đất bên đai tìm hiểu công xong việc hết ổn định rồi rồi. ha. Dạ. Mình hỏi ý kiến người nhà, sau đó mình hát câu giao lưu lấy tình cảm trước khi gặp mặt nhau được không? Dạ được anh. Rồi hỏi ý kiến người nhà cái đi, em đi với ai? Vâng thì trước khi giới thiệu người nhà thì là nhân tiện chương trình em cũng muốn tức là gửi lời cảm ơn tới các biên tập viên của chương trình, tức là đã sắp xếp cho em có buổi gặp ngày hôm nay, và gửi lời cảm ơn tới giám đốc công ty hữu hạn trách nhiệm một thành viên Thanh Tùng 2, tức là đã tạo mọi điều kiện cho các anh em bên các phòng ban và để tham gia phục vụ cho em. Có cả phòng ban đi luôn đó hả? Dạ. Quá dữ ta. Về phía quản lý thì
có anh Thanh là đại diện bên chủ tịch công đoàn. Thì về phía gia đình thì cũng anh Thanh luôn là anh trai. Đội nhà trai đâu đưa tay lên coi. Ồ, quá đông, quá đông. Rồi xin mời đại diện ơi. Xin chào đại diện bên đàn trai. Chào anh Quỳnh Linh, chào chị Cát Tường. Rồi, chào anh. Anh thấy sao? Tình hình bên đàn gái được không? Hôm nay anh thấy cuộc gặp gỡ như thế nào? Cô bạn gái này sao? Theo cá nhân anh thấy thì cô bạn rất là xinh xắn, ăn nói thì lễ phép. Còn chuyện hai em đến với nhau tìm hiểu nhau thì hãy cho nhau cơ hội để tìm hiểu nhau cho nhiều hơn, kỹ hơn để tiến đến hôn nhân. Anh Vững kia là có cái tật xấu nào nãy giờ anh giấu anh chưa kể không anh? Vững thì là một người tự lập từ nhỏ. Từ lúc lớp 6 là Vững đã tự lập rồi. Và hiện tại đến bây giờ hoàn toàn tự lập, không dựa vào bất cứ ai và kể cả gia đình. Dạ, vậy là quá tốt rồi ha. Dạ, cảm ơn anh. Anh gái này mình đi với ai? Dạ em đi với dì với lại bạn. Đi với dì, cho chị gặp dì em với bạn em. Dạ, chào dì. Chào anh Quỳnh Linh, chị Cát Tường. Cho em xin nói về Hương, cháu Hương của em. Dạ. Cháu Hương thì nói chung là hiền. Nhưng mà có một điều mà hồi nãy Hương chưa nói, đó là cái gì mà không ưng thì thể hiện luôn, không có nói chung là tính hơi khó một chút. Tính Hương khó, tại vì tìm hiểu bạn trai nhiều khi phải mềm mỏng hơn một chút, theo đánh giá của dì thì như vậy. Còn xin hỏi bạn trai bên này thì bạn trai có gia trưởng không ạ? Dạ không gì ạ. Nếu mà không gia trưởng thì nói chung là mình đến đây là một cái duyên của chương trình tạo điều kiện cho mọi người chúng ta đều gặp nhau rồi. Nhưng mà cái phần chính kiến thì bạn là cháu Hương và bạn trai bên này. Nói chung là dì chỉ góp ý vậy thôi. Xin cảm ơn. Rồi, cảm ơn dì. Bây giờ Vững hát một bài hát nào đó, một đoạn nào đó để tặng đàn gái để lấy tình cảm trước khi mình gặp mặt nhau cái nào. Dạ, em xin được hát bài Chờ Đông. Chờ Đông. Rồi, hát to lên. Em ơi có phải ngoài trời đang mưa, em ơi có phải trời đã sang đông, mùa đông giá băng anh đang chờ, mùa đông ái ân anh đang tìm màu áo cưới cho em. Ô hai mắt tình chợt buồn hay sao, khi anh đã nguyện một đời yêu em. Dù cho nét môi son phai mờ, dù cho mắt xanh kia hững hờ, và dù năm tháng phôi phai. Hay quá, rất là ngọt ngào. Bên đàn gái có đáp lại bài nào không? Dạ không. Dạ không. Phải không? Bây giờ chúng ta chuẩn bị gặp mặt nhau nha. Hôm nay mình sẽ mở cái cửa rào này cho hai nhà về chung một nhà. Kéo. Đó. Nào, hai bạn gặp nhau đi. Thì nhận được lịch quay chương trình thì anh cũng có tới tiệm và đặt cho em một bó hoa tặng em nhân ngày đầu gặp mặt. Dạ, cảm ơn. Rồi, đây là cơ duyên lần đầu tiên hai bạn gặp nhau đó. Dạ. Các bạn cứ thoải mái, chúng ta có không gian coi như không gian riêng của các bạn. Thời gian dành cho các bạn bắt đầu.
Dạ, anh cho em hỏi là năm nay anh bao nhiêu tuổi? Tại nãy em không có nghe anh giới thiệu tuổi. Đúng rồi, anh cũng tính là hỏi lại em, tại vì lúc nãy mới vào thì anh cũng chưa nghe được cái tên và cái nghề nghiệp của em. Anh tên là Vững, sinh năm 88. 88. Năm nay là 30. 30, hợp tuổi với em. Em tên gì nhỉ? Dạ em tên Hương. Hiện Hương. tại dạ em đang làm bên chuyên viên tư vấn tài chính tín dụng về các mặt hàng trả góp và cho vay tiêu dùng á anh. Dạ. Làm ở Đồng Nai, Định Quán. Dạ em ở trên Định Quán luôn. trên Định Quán. Dạ. Thì hồi nãy như anh nói là nếu mà tìm hiểu được á, ví dụ như mà mình có tìm hiểu được thì khoảng bao lâu là anh cưới? Trong năm nay là anh cưới được chưa? Được em. Được hả? Trong năm nay Tại vì mẹ em cũng hối em cưới lắm rồi. Cái chương trình này mẹ cũng bảo em đăng ký nhiều lần rồi mà em thấy ngại quá, em không dám đăng ký. Nhưng mà do giờ thời gian này mẹ cũng bệnh á, nên muốn làm mẹ vui lòng thì em cũng đăng ký luôn. Thì nếu mà được thì năm nay cưới em thấy cũng được. Không phải 2 năm nữa mới cưới. Tại em coi tuổi. Dạ. Em là sinh năm bao nhiêu nhỉ? Dạ em sinh năm tuổi đúng thì là 92 nhưng mà trên giấy tờ thì là 91 nên bảo 88 thì hợp tuổi với em. Cũng xem tuổi. Bói còn nói gì nữa không em? Nói luôn với ảnh đi. Dạ tại hồi trước cũng một thời gian đi nghiện coi bói nên cũng hơi kén đó. Dạ là anh ở Nghệ An thì bói nói cũng không được quen người cùng quê. Hả? Nên cứ lựa mấy người khác quê không. Bữa nay coi lại rồi, nay coi lại nha. Nay coi lại là cùng quê cũng lấy được. Dạ. Đổi phong thủy rồi vậy đó. Giờ để em tin anh Quyền Linh vậy. Quê em là ở Yên Thành, em về Yên Thành năm nào chưa? Dạ cũng có về mấy lần. Dạ ở ngoài đó giờ còn cô với chú, còn ba với mẹ ở trong này có 2 chú ở trong này. Ở ngoài quê thì còn 1 chú với 1 cô, còn họ hàng thì cũng nhiều lắm anh. Rồi. Dạ. Yên Thành thì lại gần, nhưng anh em Yên Thành thì trong công ty cũng rất nhiều. Mình vô chuyện tình yêu đi. Sáng luôn đó. Vô chuyện tình yêu đi. Vô chuyện mình hẹn hò sao? Bây giờ lần đầu tiên mình cảm nhận về nhau thế nào các bạn? Anh thấy thì em có mái tóc và nụ cười rất đẹp. Dạ em cảm ơn. Da trắng, nói chung là đẹp ngoài sức tưởng tượng của anh. Dạ. Cho em hỏi hiện tại là anh ở Đồng Nai mà anh ở khu vực nào? Anh thì hiện tại là đang ở Vĩnh Cửu, Đồng Nai, ở và làm việc ở đó luôn. Dạ. Không biết. Ngã Ba Trị An em biết không? Dạ không. Không biết. Thế thì chắc là em biết thành phố Biên Hòa. Nhưng mà rồi. từ đó lên nhà em chắc cũng gần nhỉ? Em lên Định Quán đó. Dạ. Thì cũng gần. Dạ thì nếu mà mình chọn đi thì có cơ hội thì em mời anh lên nhà em chơi nha, lên cho biết nhà. Rồi. Em cảm nhận anh ấy thế nào? Em không biết nữa. Gì không? Không, anh không hỏi. Nói chung là nhìn ảnh cũng có duyên, nhưng mà hơi ốm thôi, nhưng mà chắc về nuôi mập được. Đúng rồi, phụ nữ khác tay nuôi là mập thôi. Đúng rồi, thì phải có người vợ nuôi ăn uống đầy đủ thì nó mập lên. Dạ. Rồi sau này nếu mà được á, tiến tới hôn nhân rồi chuyện tiền bạc con cái thì sao? Nói thử như có trúng cái phong thủy của coi bói không? Không biết rồi chị ơi. Chị hỏi ảnh đi em, bây giờ lấy nhau về tiền bạc ai quản lý, con cái anh muốn sanh rồi mấy đứa sao, hỏi ảnh đi. Tiền bạc thì anh muốn ai giữ, nhưng mà em vẫn muốn em giữ hơn. Rồi hỏi trả lời luôn. Tự hỏi tự trả lời luôn. Không thì đàn ông làm nhà, đàn bà làm cửa. Dạ. Nói chung là công việc phía ngoài thì là cái người đàn ông gánh vác, còn lại tiền nong thì về giao người vợ, và chi tiêu như nào đó cho hợp lý trong gia đình thì là người vợ tự nắm bắt và thu chi. Dạ. Đấy. Thì anh thì cũng không thích trừ tiền, tại vì tiền nằm trong ví anh thì nó cũng không còn nóng. Dạ. Vậy ví dụ như mà về em quản lý tiền bạc nó hơi chặt một chút, anh có khó chịu không? Là sao em? Là giống như là nhiều khi em thấy anh mua đồ nó phung phí quá, em nói á, ý là em nói đến thì anh lại bảo em, anh có nghĩ là em càm ràm không? Em có khó chịu trong chi tiêu không á? Mua như những mà mua cái đồ đạc gì mà để cho sắm sửa cho gia đình ấy, thì là mình phải hỏi ý kiến vợ chứ. Dạ. Đấy. Còn lại là những cái đồ nhỏ nhỏ như cá nhân thì mình để từ cái đấy không quan trọng. Dạ. Với lại anh có nóng tính không? Tính anh thì nói chung là rất hiền, nhưng mà có đôi lúc cũng nóng. Nóng mà anh có bao giờ anh đánh không? Không, nóng là nói chung là anh ngủ à. Vậy hả? Không có. Không có hay đập đồ, đập đè giống như là nóng tính lên là hay ném đồ vậy đó. Không, ngủ rồi còn đồ ném gì nữa. Đồ đạc thì không, phải hỏi cho chắc chứ anh. Đây là một trong những cái tính cách mà đàn ông phải học nè. Dạ. Nóng tính là ngủ. Nóng lên là ngủ mà sao ngủ được hay ta?
nóng mà ngủ được hay á. Bây giờ ảnh còn lo cái tiền ảnh đưa hết cho em giữ rồi đó. Dạ. Nhưng mà thí dụ như bây giờ anh làm lương ra được 10 phần thì em đưa lại cho ảnh bao nhiêu phần để ảnh tự do chi tiêu cá nhân? Đưa được 2 phần thôi. Hai phần đủ không em? Đủ chứ chị, thì tiền ăn sáng rồi tiền cà phê, rồi bữa nào anh có hẹn đó thì mình đưa tiền cho anh dư chốt để anh giống như là anh có thể chi trả các bữa hẹn đó. Đủ không nói em? chung là Thì em... vợ cho bao nhiêu thì xài bấy nhiêu. Trời ơi, sao cái cặp này nó giống như đâu từ kiếp trước có hẹn nhau vậy không biết. Giờ thì nói vậy nha, nữa là biết nha cưng. Giấu quỷ đen quỷ đỏ nữa. Rồi đó, thôi bây giờ cũng nói vậy đó mà giờ anh hận đó. Ý là anh làm bên như vậy chắc em nghĩ chắc anh cũng hay đi giao tiếp nhiều, như kiểu như hay đi nhậu cuối tuần với các đồng nghiệp á, thì ý là anh uống được đúng nhiều rồi, á. thì cái công ty anh làm thì nó hiện tại là thu gom ở 6 tỉnh bên Đông Nam Bộ. Dạ. Mà anh thì đảm nhận bên việc là quản lý đổi xe, thì là cũng hay đi ra ngoài, đi tới các công ty để mà làm việc với đối tác khách hàng. Dạ. Về nhà thì nói chung anh em bên đổi xe thì về anh em quản lý thì cũng hay, tức là có nhậu nhẹt với nhau. Dạ, nhậu nhưng mà đừng có lầy là được. Không lầy, anh không lầy đừng có đâu. nói nhiều. Nhậu vô anh thức, mà nóng thì anh ngủ. Đấy là nhậu cũng được nhưng mà biết kiềm chế bản thân, chứ đừng nhậu xịn xong rồi về nhà nói nhiều quá đi hay là nóng tính lên thì cái đó thì em sợ. Với lại nếu nhậu được thì về cho nhậu với ba. Trời ơi. Tại nhà em cũng mở quán nhậu á. Ở nhà mở quán nhậu. Thì về nhậu với ba hả? Ta có ý rồi đó. Anh thích đi câu cá hả? Câu cá thì hợp với chú em. Chú em rảnh là chú em cũng hay đi câu lắm. Thế có dịp thì anh sẽ đưa em lên Hồ Trị An đi câu cá. Nãy giờ nghe nhậu với ba, câu cá với chú, còn lúc nào là lúc đi chơi với em? Thì lúc nào cũng được, thì đi chơi với em xong về nhậu với ba rồi đi câu cá với chú. Em dành thời gian nào? Em thì thời gian của em là công việc của em hầu như là làm suốt tuần, không có được nghỉ cuối tuần. Cuối tuần giống như là có việc gì thì mới xin phép nghỉ thôi, còn bình thường là em hay nghỉ những ngày giữa tuần. Dạ. Chủ nhật cũng không được nghỉ. Dạ không, công việc của em giống như là bên ngành sale vậy đó, nên là những ngày cuối tuần là những ngày nhiều khách đó, nên không có hay nghỉ. Thế thì mình có thể gặp nhau tức là vào buổi đêm. Hả? Đi mấy giờ? Tức là sau giờ làm đấy anh. Từ chỗ Bình Kiều mà lên tới nhà chạy. em ở xa đó. Anh nghĩ là chạy lên đấy tầm 45 phút. 45 phút mà anh đi chơi với em chắc anh phải ở lại luôn chứ anh đâu có về được đâu. Được, ở lại được, ở lại được. Đường nguy hiểm lắm. Vô rồi. Thôi bây giờ không nói nhiều nữa. Bây giờ bạn trai có một cái món quà định vẽ. Ồ vậy hả? Cho trời ơi, tặng đi. cô gái. Tặng lấy điểm liền. Anh thì nói chung là lâu rồi cũng không cầm, nhưng mà hôm nay thì cũng nói chung xấu nhưng mà cũng thể hiện một tí để tặng em coi như là món quà từ tay anh ấy. Rồi vẽ đi em. Vẽ chữ tiền của thích lắm á. Vẽ tiền. Em đặt lên trên này được không? Đâu, đặt ở đâu? Rồi cứ vẽ đi. Nào. Hơi run không biết. Nhanh đi đó, có 1 phút thôi đó. Dạ. Em vẽ mà dùng quá 1 phút là anh dừng lại, rồi tới chữ nào hay chữ đó đó. Thời gian có hạn. 5, 4, 3, 2, 1 bắt đầu. Lâu quá. Thư pháp người ta cần thư giãn anh. Thư pháp giãn anh đi. căng thẳng quá. Tối gì vẽ đi. Ông là muốn vẽ, như tối về vẽ cổ không tin, cổ tưởng đâu là nhờ ông thầy thư pháp vẽ. Rồi ông lên đây vẽ người ta mới tin mình là ông thầy đồ. Vẽ sẵn ở nhà cũng được. Người ta không tin. Quay phim để gửi lại. Chữ gì đây? Chắc chữ ngủ quá. Hả? Chữ N rồi đó. Ngủ. N là chữ nhậu đó. Thấy chưa? Chữ H kìa. N H A
Nhớ nhậu đó mà nhậu. Có chữ nhớ chữ nhậu sao nè. Ổng kết là nhớ nhậu. Nhớ về nhau. Thôi hết thời gian. Rồi đó, tặng gì đi. Qua mình tặng nguyên cái chữ đó xong rồi nói gì nói đi em. Cái này anh viết vội cho nên nó cũng không được đẹp lắm, nhưng mà hôm nay gặp nhau thì anh ghi chữ này tặng em, tức là với ý nghĩa tức là mình có duyên gặp mặt ngày hôm nay, thì hy vọng sau này từ ngày hôm nay thì mình sẽ luôn nhớ về nhau. Tặng em. Rồi cho cái chỗ ngồi đi em. Rồi em cảm nhận về món quà của ảnh như thế nào? Ngồi đi em. Sao? Chưa khô nữa nha. Dạ. Đẹp không? Dạ, đẹp. Thôi bây giờ tặng quà cũng rồi, tâm sự hết rồi, bây giờ đến thời gian bấm nút. Trước khi bấm nút thì em gái có còn muốn nói gì nữa không? Không chị. Bạn trai có muốn nói gì với bạn gái không trước khi quyết định? Một lời. Thì mình lên đây tức là có duyên, tức là gặp mặt hôm nay rồi, tức là từ lúc đêm anh từ 2 giờ sáng là chưa ngủ ấy. Bây giờ thì gặp được em anh rất vui. Anh hy vọng tức là hai đứa mình sẽ tiến tới, tức là có cơ hội để tìm hiểu nhau. Dạ. Và dành cho nhau thời gian nhiều hơn. Rồi hết thời gian. Đặt tay vào nút bấm nha bạn. Rồi xích lui xích sát vô ghế mới được. Đây, bên đây nè em. Đây, thấy cái nút. Rồi. Hơi khó chút ha. Dạ. Rồi, bây giờ thì chúng ta đã đặt tay vào nút bấm. Hãy đưa ra sự quyết định của mình sau 3 tiếng đếm. Suy nghĩ thật kỹ nhé. Bấm nút là đồng ý hẹn hò, tìm hiểu để tiến tới hôn nhân. 1 2 3. Hết thời gian. Rồi, nắm tay nhau đi hai bạn. Bây giờ chính thức từ giây phút này trong chương trình Bạn Có Hẹn Hò, trước sự chứng kiến của bao nhiêu người thân của các bạn đã chính thức hẹn hò với nhau. Từ đây chúng ta có thể phát triển cái mối quan hệ này sẽ tiến xa hơn nữa nha. Đây là chiếc vé xem phim của cụm rạp Cinebox 212 để chiến thắng gửi tặng các bạn. Chúc các bạn sẽ có một không gian thật là lãng mạn để yêu nhau nhiều hơn. Bây giờ thì không thể thiếu một cái nụ hôn đầu tiên ha. Nhanh lên chị đất ơi. Nào, bạn trai. Nắm tay sao buông ra rồi? Hôn đi bạn. Đây là quy định gọi là truyền thống của bạn Quý Hẹn Hò rồi. Bất kỳ ai bấm nút Gửi tặng hai bạn, đây là một phiếu quà tặng trị giá 1 triệu đồng đến từ thương hiệu thời trang cao cấp Couple TX. Gửi tặng hai bạn nước xịt thơm miệng thảo dược Relax. Đây là một chiếc TV Max TV UVC đỉnh cao công nghệ Max TV sẽ gửi tặng cho các bạn. TV này là điều khiển bằng giọng nói ha. Ủa em ơi, xin lỗi em ơi, cái TV là tặng khi đám cưới hay là tặng luôn? Rồi. Nói lại. Đây là một chiếc TV UVC đỉnh cao công nghệ Max TV điều khiển bằng giọng nói. Một TV này sẽ nằm trong ngôi nhà các bạn nếu như các bạn đồng ý kết hôn với nhau. Gửi tặng hai bạn máy nước nóng hiệu Senton. Rất là nhiều quà luôn. Lát đứng đây đợi nha em. Anh cầm cho. Máy nước nóng hiệu Atlantic với tổng trị giá 7 triệu đồng gửi tặng hai bạn. Rồi, như vậy là ngày hôm nay chúng ta đã có tình yêu nè,
có thời gian hẹn hò với nhau và có những phần quà của chương trình. Chúc các bạn hạnh phúc và mau tiến tới hôn nhân nha. Cảm ơn chị. Quà đây nữa, cố gắng ôm cho hết nha. Rồi ôm cái đó đi. Cái này để tôi. Rồi, đi thôi. Tìm hiểu nhau, đi hướng đó. Vẫn nắm tay nhau. Cho dù có bao nhiêu quà, có bao nhiêu tiền vẫn nắm tay nhau nhé các bạn. Tìm cách sao nắm tay không được thì nắm chân. Đó, nè. Rồi. Rồi, cảm ơn hai em. Khi mà em học thì em xác định rằng là em chú tâm vào việc học và em không có nghĩ đến chuyện tình cảm. Sau khi em ra trường xong em bắt đầu đi làm thì lúc đấy công việc của em chưa có ổn định và em cũng chú tâm vào công việc. Thời gian của em dành cho công việc khá là nhiều và gần như là thời gian cho bản thân cũng ít nữa. Nên là cái đoạn mới đầu khi vào công việc thì em cũng không có tạo dựng mối quan hệ về tình cảm. Và đến giờ này thì ba mẹ em thì có hối và em thấy cái chương trình này thì em đăng ký tham gia và mong muốn rằng là có thể tìm được một nửa kia. Tức là em rất là an toàn đó. Có nghĩa là giống như là em không muốn tự đi tìm hiểu mà em muốn là gửi gắm cái gọi là cái tình yêu của mình vào cái bạn muốn hẹn hò. Rồi hơn như vậy nữa là muốn gửi tình yêu mình vào một cái chiến sĩ quân nhân, đúng không? Là một quân nhân là cái độ an toàn là cực kỳ cao hơn nữa. Dạ đúng rồi. Cô gái này cô tính dữ lắm ạ. Đúng Ba là con trẻ quá, ba mẹ hối sớm quá vậy. dạ tại ba mẹ con thấy đó giờ chưa có quen ai cũng chưa có dắt ai về nên là sợ rằng là để thêm 1-2 năm nữa mà không hối thì sẽ ế lại. Trời ơi, có nắm tay chàng trai nào chưa? Dạ chưa. Có ai đặt nụ hôn trên má lần nào chưa? Dạ cũng chưa luôn, không ai dám làm điều đó luôn. Bây giờ thì hai bên đã có mặt rồi. Xin mời em trai giới thiệu về mình. Lời đầu tiên cho em xin phép gửi lời họ chào đến MC Quỳnh Linh và MC Hồng Vân và cùng toàn thể các khán giả có mặt trong trường quay ngày hôm nay. Em xin tự giới thiệu là em tên là Nguyễn Trần Trí. Năm nay em 23 tuổi và em đến từ Đồng Nai. Hiện nay thì em đang công tác tại phòng trinh sát của Lữ đoàn 25 quân khu 7. Và đến tham gia chương trình với em ngày hôm nay thì có gia đình của em là có mẹ, có chị hai và một người bạn thân. Rồi. Xin chào đón em đến bạn muốn hẹn hò. Mời nhà gái. Bạn bên kia tên là Trí nha, chứ không phải là Trí CH nha. Bạn Dạ vâng, Trí CH đấy ạ. Đúng rồi. CH có Trí á, có Trí á. Có Trí thì nên ha. Dạ. Rồi bây giờ tới mình nè. Xin chào cô Hồng Vân, chào chú Huyền Linh, chào các vị khán giả và chào bạn nam bên kia. Em tên là Đinh Thị Thương, em năm nay 25 tuổi. Hiện em đang là nhân viên văn phòng và sống và làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh. Sống làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh, em làm ở quận mấy? Dạ em làm ở Bình Tân luôn, ở Bình Tân, Cộng Hòa Bình Tân. Dạ. Ở Bình Tân luôn, sống ở Bình Tân luôn, làm Bình Tân luôn. Em sống ở Gò Vấp ạ. Hả? Em sống ở Gò Vấp ạ. Gò Vấp mà làm việc Bình Tân đúng không? Dạ đúng rồi. Nhân viên văn phòng. Rồi em có mấy mối tình rồi? Ủa anh, khoan đi. Vô cái bị đường đột quá đúng không? Dạ. Bây giờ mình nói về điểm mạnh, điểm yếu của mình đi. Dạ, về điểm mạnh của em thì em khá là năng động, vui vẻ và em thích đi chơi và thích ăn rất là nhiều món ăn. Nhưng mà điểm yếu của em là em không biết ăn cay. Và em hơi nóng tính và khi mà một người mới khi mà gặp em á thì phần lớn là sẽ được nhận xét rằng là em khó gần. Nhưng mà sau khi mà người ta giao tiếp với em xong một thời gian thì sẽ thấy rằng em rất là thoải mái, rất là dễ tính. Nhưng em cũng không hiểu tại sao mà cái cảm nhận đầu cái cảm tiên nhận ban đầu là ai cũng nghĩ là em khó gần. Cái đấy đến giờ em cũng không biết tại sao. Vậy hả? Dạ. Rồi lý do gì mà em lại nghĩ đến chuyện là em sẽ lấy chồng bộ đội? Về cái lý do lấy chồng bộ đội thì em không có đặt nặng là về cái bạn nam kia là bắt buộc phải làm cái ngành nghề nào. Chỉ cần bạn ấy là ở cho cái mức là có thể thấu hiểu được, có thể cùng nhau chăm sóc ba mẹ. Và khi mà em nóng tính thì bạn ấy có thể nhường em được. Nhưng mà hôm nay rõ ràng bạn đây là bộ đội mà cái số này là số đặc biệt để dành cho những quân nhân mà, đúng không? Dạ đúng rồi. Thì giống như là so với các ngành nghề thì em có cảm tình hơn với là cái nghề bộ đội, những người mà quân nhân hơn. Bởi vì em cảm giác là giống như trong một cái môi trường mà nó kỷ luật hơn, nó khuôn phép hơn và sẽ hình thành một cái nét tính cách nó sẽ tốt hơn so với những cái ngành nghề khác bên ngoài.
Rồi, ok em. Dạ. Rồi, bạn ơi. Vâng ạ. Chí ơi, Chí nghe không Chí? Dạ nghe ạ. Đấy, thì bây giờ bạn chỉ mong là bây giờ Chí nếu bạn nóng tính Chí nhường bạn tí, Chí thấy sao nè? Em được cái có ưu điểm là hay nằm kèo dưới lắm. Chí chấp nhận kèo dưới. Chí có những ưu điểm khuyết điểm gì? Dạ thì em ưu điểm của em là thứ nhất là dễ gần. Đặc biệt là em không hút thuốc. Còn khuyết điểm của em là em rất là ít nói. Còn tham gia đám đông thì chủ yếu là em hưởng ứng chứ ít khi em phát động cái vấn đề đấy. Một cái đó là tối ngủ hay nghiến răng lắm. Nghiến răng hả? Vâng, tối ngủ mà ngủ ở nhà mà mẹ ở ngoài mà mẹ còn nghe trong phòng em nghiến răng. Không sao, cái đó cái từ có vợ hết nghiến à. Sợ không? Hy vọng là sẽ hết. Chồng ngủ mà nghiến răng sợ không? Dạ cũng sợ. Sợ. Nghiến dữ không vậy cưng? Dạ em cũng không biết là có dữ hay không, nhưng mà nghe tối em ngủ em không biết gì, nhưng mà sáng ra bảo hôm qua là trực thăng đâu nó bay hay sao, trong nhà mình trực thăng đáp hay sao, nó bạch. Nghiến răng gì mà bạch là sao trời? Dữ vậy đó hả? Em cũng chả biết, nghe người ta kể lại là nghe cái mức độ nó phải cỡ đấy. Sao đâu, có một thời gian thôi, nó cũng đến mức phải nghiến cả đời đâu. Bây giờ là em có mấy mối tình rồi, báo cáo bên đàn gái người ta biết đi. Nếu mà tính về mối tình chính thức thì em có 2 mối tình. Một mối tình lớp 9 và một mối tình năm lớp 12. Thì những cái mối tình đó thì cũng là lớp 9 bỏ đi, lớp 9 bỏ vâng, đi. Vâng, là tình yêu từ học sinh. Vớ vẩn. Mối tình học sinh. Vâng. Thì còn một mối tình nữa là vào cuối năm 12 và em mối tình đó kéo dài được 1 năm rưỡi, là đến khi em học được nửa năm nhất. Dạ, là... Rồi xong rồi là được 5 rưỡi chia tay nhau. Dạ vâng. Rồi tới coi như mình vô quân ngũ là tới nay mình chưa yêu ai luôn. Dạ vâng, tính từ đó tới giờ thì vẫn chưa có... Là mấy năm rồi? Mấy dạ, năm rồi? 4 năm rồi. 4 năm rồi là phòng không gối chiếc đó đúng không? Dạ. Trong phòng em thì có cái gối ôm rồi nên là cũng đỡ tủi thân phần nào. Để hỏi bên đây nha. Bên đây sao nè? Bên đây em tình duyên của mình. Em thì chuyện tình không được bằng bạn kia. Em chưa có mối tình nào hết. Chưa có mối tình nào luôn? Dạ. Lý do xinh xắn như vậy tại sao lại chưa có mối tình nào? Thì cái ban đầu em chia sẻ là mọi người khi mà tiếp xúc với em thì đều nghĩ là em khó gần. Và phần lớn là mấy bạn ấy thường là không có tiếp tục chịu tiếp xúc với em, hoặc là cái thời điểm mà mấy bạn ấy tới thì cái thời điểm đấy em chưa xác định rằng là em muốn tạo dựng một mối quan hệ. Tại ví dụ như là khi mà em học thì em xác định rằng là em chú tâm vào việc học và em không có nghĩ đến chuyện tình cảm. Sau khi em ra trường xong em bắt đầu đi làm thì lúc đấy công việc của em chưa có ổn định và em cũng chú tâm vào công việc. Thời gian của em dành cho công việc khá là nhiều và gần như là thời gian cho bản thân cũng ít nữa. Nên là cái đoạn mới đầu khi vào công việc thì em cũng không có tạo dựng mối quan hệ về tình cảm. Và đến giờ này thì ba mẹ em thì có hối. Và em thấy cái chương trình này thì em đăng ký tham gia và mong muốn rằng là có thể tìm được một nửa kia. Tức là em rất là an toàn đó. Dạ. Có nghĩa là giống như là em không muốn tự đi tìm hiểu mà em muốn là gửi gắm cái gọi là cái tình yêu của mình vào cái bạn muốn hẹn hò. Rồi hơn như vậy nữa là muốn gửi tình yêu mình vào một cái chiến sĩ quân nhân, đúng không? Là một quân nhân là cái độ an toàn là cực kỳ cao hơn nữa. Dạ đúng rồi. Đó, cô gái này cô tính dữ lắm ạ. Đúng là ba con trẻ quá, ba mẹ hối sớm quá vậy. Dạ 25. Tại ba mẹ con thấy đó giờ chưa có quen ai, cũng chưa có dắt ai về nên là sợ rằng là để thêm 1-2 năm nữa mà không hối thì sẽ ế dại. Trời ơi, ế nữa. Có nắm tay chàng trai nào chưa? Dạ chưa. Có ai đặt nụ hôn trên má lần nào chưa? Dạ cũng chưa luôn, không ai dám làm điều đó đâu. Chưa có đúng không? Dạ. Chưa có nha. Ráng nha. Cái vấn đề này em giải quyết được. Giải quyết nha. Triệt để nha. Quyết liệt. Rồi. Bây giờ nè, hỏi hình mẫu bạn trai của em như thế nào? Bây giờ em tưởng tượng trong đầu em sẽ yêu một người con trai ra làm sao? Thì em không có đặt nặng vào cái ngoại hình bên ngoài nhiều. Em chú trọng vào tính cách của người đó và cái cách ứng nhân xử thế đối với ba mẹ, đối với người thân, đối với người trên.
Thì với cả em cũng chia sẻ ban đầu là tính cách của em nó không được ổn cho lắm, nó còn chút của nét trẻ con, và mong rằng là bạn nam sau này thì sẽ nhường nhịn em. Nhường nhịn. Tức là em kèo trên đúng không? Bạn kia thì bạn chấp nhận kèo dưới rồi. Dạ. Đúng không? Dạ. Chú rồi nãy nói chấp nhận kèo dưới không sao Thì cả. đó thì bởi thì buộc lòng bé này phải lên kèo trên thôi. Rồi. Bây giờ em trai là thích như mẫu hình như thế nào? Dạ thì về người bạn gái của em thì em cũng không quá đặt nặng về cái vấn đề mà ngoại hình. Cơ bản là cao độ từ 1m53 trở lên. Cao hơn rồi đó. Thì từ 1m53 trở lên là được rồi, đừng có thấp quá nhưng cũng không cần phải cao quá. Thôi, không vậy thì ổn đó. Rồi chưa, nó cao bây giờ người ta mới có một cái nguyên tắc là chiều cao thôi, rồi bây giờ nước da làm sao? Dạ về nước da thì cái đấy thì mình có đen hay là gì mình kem giờ là Dạ yên tâm, con gái đâu có ai đen đâu mà sợ. Sao không? Bây giờ cũng đặc thù công việc, anh cũng tùy đặc thù công việc của mỗi người thôi chứ. Đúng rồi. Dạ. Nhìn ông này vậy thôi chứ mà ông đó không đặt nặng gì, hồi khui là ông có tiêu chuẩn của ông hết trơn rồi đó. Ông đây cũng đẹp trai, đây cũng đẹp gái, hai đứa thấy cũng hợp lý đó. Bây giờ mình hỏi người thân coi sao nào. Em gái đi với ai vậy? Dạ hôm nay ba mẹ em không có đến được, lý do là vì dịch bệnh nên là vấn đề đi lại nó cũng phải xem xét đó. Tại vì ba mẹ em là sống ở quê, ở ngoài Bắc lận. Ngoài Bắc rồi hả? Ở ngoài Bắc Dạ. là ở đâu? Dạ ở Hà Nam ạ. Hà Nam. Hà Nam. Dạ. Rồi. Vậy là bây giờ sao, hôm nay mình đi với ai? Dạ hôm nay em đi mình ạ. Mình đây, đại diện đây. Yên tâm, Nhà gái có đây. bà mối rồi ha. Tôi đây. Bà tính sao? Chừng Tôi nào thì- phải chừng nào cho đàn trai bước tới? Tôi thì tôi thấy như vậy, cậu thanh niên bên đây là một người rất là có duyên ngầm. Đó là cái điều mà tôi nhận xét. Bạn thanh niên bên đây là một người, theo tôi nghĩ là trong công việc bạn đó cũng sẽ là một người rất là quyết đoán ha. Nhưng mà trong cuộc sống á, thì chắc có lẽ là như bạn ấy đã nói là bạn ấy sẽ nhường nhịn cái đối tượng mà bạn ấy yêu thương ha. Về phía nhà gái thì tôi thấy tôi đồng ý đó. Đồng ý, nhà trai đồng ý thì chắc chắn rồi Tôi ha. đồng ý Bây giờ đó. mình hỏi em đi với ai, với mẹ đúng không? Dạ đây đi với Rồi mẹ. cho gặp bác gái. Mời mẹ. Dạ, xin chào MC Quỳnh Linh với chị Hồng Vân, với khán giả trong trường quay. Hôm nay thì có chương trình hẹn hò thì con trai mới gặp được cô bạn gái ở đây. Làm mẹ thì ai cũng muốn con mình có một gia đình hạnh phúc. Hôm nay cũng mong hai đứa có duyên với nhau để đến với nhau như mong muốn của gia đình. Nhưng mà mẹ thấy cái bạn này á, là có đúng trong cái suy nghĩ của mẹ về một con dâu tương lai không? Nói chung là nhìn thì ok rồi, nhưng mà hơi ốm một chút. Những cái ốm hay mập thì sau này mình bồi bổ thêm thì nó cũng mập thôi. Ốm bây giờ mới khó, mập dễ lắm. Bây giờ làm như đồ ăn nó sao mình hít cái cũng mập nữa, còn giữ được cái phọt này khó khăn Ốm mà lắm. lên mập mới khó dễ, còn mập mà xuống ốm nó khó. Đánh đi. Không nói không chịu được hay sao vậy? Nó nói vậy thôi mà. Rồi, em có đi với thủ trưởng không vậy? Dạ có thủ trưởng. Rồi cho gặp thủ trưởng đi. Vâng, xin chào anh Quyền Linh và chị Hồng Vân. Thì hôm nay tôi đến đây với danh nghĩa là thủ trưởng của em Trí. Thì qua cái tiếp xúc và qua cái nghe cái cuộc đối thoại cũng như là những cái tìm hiểu về cô gái bên này, thì theo anh thấy rằng là bạn gái bên này rất thùy mị, rất nết na, và nếu mà cảm nhận đầu tiên thì cũng rất dễ thương. Và nếu như hai em mà xác định gắn bó với nhau thì đây cũng là một cặp đôi tương đối là hoàn hảo. Cũng chỉ lưu ý thêm với em gái là với cái đặc thù của quân đội mà em Trí là một sĩ quan sẽ phải cống hiến hết mình cho quân đội đến hết tuổi nghỉ hưu. Thì thời gian công tác nó tương đối dài và cái môi trường thì vô cùng là khó khăn, và có trong cuộc sống nó cũng không thể hoàn hảo được như ở ngoài được. Nếu mà gắn bó nhau thì phải vượt qua rất nhiều những cái khó khăn trở ngại để mới có được cái hạnh phúc. Thì
anh cũng chỉ biết là khuyên các em là hãy tìm đúng cái một nửa của mình và theo đúng cái con tim mình mách bảo. Xin cảm ơn. Cảm ơn thủ trưởng. Sao nghe thủ trưởng Thương nghe thủ trưởng nói có nhục chí không? Dạ thì con cảm ơn bác gái, cũng cảm ơn thủ trưởng rằng là con cũng xác định sẵn là về nghề về quân nhân thì thời gian dành cho công việc rất là nhiều. Đôi khi về mảng gia đình thì có thể là sẽ phải xem xét cái tính chất là về nhiệm vụ sẽ cao hơn. Thì điều đấy thì là điều đương nhiên. Tất nhiên là người phụ nữ nào mà chọn một người chồng là quân nhân thì đều sẽ chấp nhận điều đấy. Đã lường trước rồi đúng không? Dạ. Rồi, thôi mở rào đi Không, nha. thực chất á, là khi có tình yêu á là họ quên đi tất cả mọi thứ. Mình chỉ sợ là không có tình yêu thôi. Có tình yêu nào cũng khó khăn cũng vượt qua cả. Thực chất mà nói cái sự hy sinh đó người ta cũng hiểu rồi. Khi mà chấp nhận quân nhân giống như là cô ở đây, chấp nhận quân nhân là mình đã chịu thiệt thòi rồi. Nhưng mà bù lại chúng ta có sự an toàn, an tâm, uy tín, chất lượng nữa. Ăn Việt Nam chất lượng cao. Mở Rồi, rào. Mở rào. Không ai lại sao. Dạ, chào anh, tặng anh món quà. Cảm ơn. Đâu nè, sao mà giống như là hai người xa lạ vậy, đứng này trao gửi quà, mở quà nói ý nghĩa cái món quà này như thế nào? Anh mở trước đi. Xin phép mở trước. Thì hôm nay món quà của em là kẹo. Thì từ đầu em đã nói là ưu điểm của em là em rất là thích ăn và em thích những viên kẹo. Em mong rằng là nếu mà sau này có cơ hội thì em mong tình yêu của em với bạn trai của em cũng ngọt ngào như những viên kẹo. À rồi. Thì đến với chương trình hôm nay thì em có chuẩn bị cho bạn gái một món quà, đó là một cuốn sách với tựa đề là Tuổi Trẻ Hoang Dại. Nhưng mà lên đây chắc giờ sách nó sai tựa đề mất tiêu rồi. Tại vì ý nghĩa của cuốn sách là vì em là đặc thù công việc là cái thời gian nó cũng hạn chế, cho nên là không được làm nhiều những cái điều mình thích như là những cái bạn cùng lứa bên ngoài. Thì em muốn gửi tâm tư của em vào cuốn sách này và muốn là bạn nữ là nếu có cơ hội có thể thì hãy thử tất cả mọi thứ ít nhất là một lần, nhưng mà nó vẫn phải trong cái khuôn khổ của nhất định, là thử được làm những gì mình thích. Tại vì bây giờ thấy là thường là tuổi trẻ làm thì thường có sự ngăn cản của thứ nhất là gia đình, thứ hai là của nhiều cái tác động bên ngoài nữa, nên là muốn gửi gắm vào cuốn sách này cái tâm tư như vậy ạ. Rồi. Mặt Hai căng bạn quá về dễ chỗ thương. đi. Để quà đây đi, để quà đây rồi ngồi nói chuyện cho thoải mái nè. Đó. Mình cảm nhận về người đầu tiên mới gặp, người lạ ơi, cảm nhận thế nào? Anh có cảm nhận gì về em không? Hôm nay bạn đẹp quá. Còn gì nữa khác không anh? Thì vừa mới nhìn vào bạn mình bên này nãy giờ mình ngồi thấy mình tự tin hẳn lắm, bảo mình tí quay mở rèm ra mình cũng bối rối, mà giờ nhìn những người phụ nữ đẹp mình run quá, quên mất lời này. Thì hôm nay thì mình có một bài thơ. Thơ thì không phải là do mình tự sáng tác, nhưng mà cũng là mình sưu tầm rồi mình cũng có cải biến lại, thì cũng tặng một bạn một bài thơ. Thì mời cô chú MC và các bạn trong trường quay, em gửi tặng bạn gái bài thơ. Yêu em anh để trong lòng, anh nào đâu dám tỏ tình với em, vì em cô gái ngọt ngào, còn anh là lính đâu nào dám mơ. Chiều buồn ngồi nghỉ vẩn vơ, thốt lên 4 chữ hỏi ai yêu mình, em ơi sao nỡ vô tình, bỏ ăn bộ đội cô đơn một mình. Chưa gì kêu người ta bỏ cô đơn một mình rồi, bỏ hồi nào? Này rào trước đón sau. Bài thơ này như em chưa có làm gì hết mà anh bảo em bỏ anh. Thương đáp lại Thương. Dạ thì em cũng mang tới một câu thơ muốn tặng cho chương trình và cũng tặng cho người bạn trai tương lai của em.
Thì trăm lối đi em chỉ mong một lối về. Vạn người mến em chỉ mong một người thương. Thì mong rằng là nếu mà hôm nay chúng ta cho nhau cơ hội thì cái câu thơ này nó sẽ đúng với chúng ta sau này. Cảm ơn. Tiếp theo thì sau cuộc nói chuyện này mình sẽ hẹn hò thế nào? Cho mình hỏi lại anh này thì bạn giới thiệu mình vẫn chưa nghe rõ tên của bạn, hỏi lại bạn tên gì ạ? Em tên Thương ạ. Em tên Thương, em đến từ Hà Nam. Thương, nãy giờ là tôi đã gọi 2-3 lần là Thương ơi, Thương Chí. Nói nghe nè, bây giờ á, Chí hóa giải cái suy nghĩ của Thương đi. Thương nói là ai mới gặp Thương là cũng thấy khó gần hết á. Thương thấy Chí thấy Thương khó gần không? Dạ không, lần đầu tiên nhìn bạn thì thấy cũng có thiện cảm rồi chứ không có phải như là lời người ta đồn. Nhiều khi bạn ấy đồn chứ ai đồn, bạn tự đồn lên á. Nhiều khi do áp lực công việc thì người ta gặp tới đúng lúc mà bạn gặp cái stress hay cái căng thẳng rồi bạn khó chịu, rồi người ta giả sử người ta đang khó chịu mà mình tới mình còn nhây nhưa, mình còn chọc ghẹo người ta thì cái đó là khó chịu người ta là đúng, chứ không có phải là sai cái chỗ đấy. Hẹn hò thế nào đó? Dạ. Tụi em ở đâu đó hỏi đi. Thì bạn tuần gặp mấy lần? Thì cái do đặc thù công việc thì như mình là sĩ quan mới ra trường nên là cái thời gian công tác của mình là gần như là cả tuần. Còn nếu mà mình và bạn tiến xa hơn thì có thể là tranh thủ vào cuối tuần mình là ý của anh là chủ nhật đúng không? Chủ nhật hoặc là buổi tối thứ bảy. Thì cái khung giờ đấy thì lúc chắc đó là bạn là cũng không có vướng công việc nhỉ? Dạ hiện tại thì em làm văn phòng nên là ngày chủ nhật em cũng rảnh. Thì ý của anh là gặp hàng tuần hay là một tháng mấy lần anh? Thì nếu mà có điều kiện thì một tuần một lần thì là tốt nhất, còn tại do đặc thù công việc nữa thì có thể là một tháng một lần cũng được. Nếu theo bạn thì cái lịch như vậy là có ổn hay chưa, hay là hơi ít hay là sao? Cái lịch của anh thì nó cũng phù hợp với lịch của em á. Tại vì em tính chất công việc của em thì cũng khá bận á, nên là thời gian của em cũng không có nhiều. Ví dụ như ngày nghỉ thì thường là em dành thời gian cho gia đình, thì em có thể san sẻ một ít cho bạn trai em cũng được. Cái phần đấy thì đấy là điều đương nhiên. Thì đấy là khoảng thời gian để mình gặp mặt thôi. Còn nếu về mọi hàng ngày thì tối có thể mình liên lạc qua Zalo, Facebook hoặc là Mocha đấy, vâng, Mocha, vâng, ứng dụng Mocha đó. Mocha đó, dạ vâng. Thì thường thì tối là bạn sẽ mấy giờ bạn ngủ? Thường là 10 giờ hoặc là 11 giờ là em ngủ rồi. Dạ. Thì em rất là đúng giờ. Anh nhắn tin trễ là em không trả lời đâu. Là mấy giờ Thương ngủ mà trễ? Dạ thường là 10 giờ, trễ lắm là 11 giờ là em đi ngủ rồi. Có lần nào overnight chưa? Dạ không có lần nào. Như bên quân đội mình phải ngủ sớm chứ dạ đâu vâng. được ngủ trễ đâu. Dạ vâng, ngủ sớm ạ. Nhiều khi khó ngủ quá, tối hay ngồi mấy anh em ngồi với nhau uống chè cháo rồi đó là mất ngủ luôn, thức gần như tới sáng rồi. Bây giờ mình sở thích đi đâu, hẹn hò thích đi đâu, hỏi bạn gái đi để mình chuẩn bị cái cuộc gặp gỡ đầu tiên nè. Thì trong lần hẹn đầu tiên thì bạn thích là mình sẽ đi ăn xem phim hay là mình muốn mình đi đâu đó chơi? Nếu mà anh cho em chọn đó, thì em muốn đi ăn. Cái đấy là sở thích của em. Thì hồi nãy mình có nghe bạn chia sẻ là bạn không thích ăn cay. Dạ em không biết ăn cay không luôn. Biết ăn cay không? Dạ. Là bạn có điểm chung với mình. Dạ. Không thích ăn canh đó hả? Cay ạ. Ăn cay. Vâng. Dạ. Ở nhà mà nấu đồ món gì mà có đồ chấm là thường nhà em là 2 chén nước chấm. À còn điểm này nữa, anh có giỏi nấu ăn không? Cái này thì chắc để học thêm chứ về nấu ăn thì tại phần này em cũng không giỏi á. Thôi không sao, cái này về nên tự tập cho nhau cũng được, tự tìm hiểu rồi làm chung cùng nhau cũng được. Em mong muốn rằng là bạn trai em sẽ cố gắng học hơn em với anh. Tại vì ở nhà hồi xưa là mẹ em đi bán hàng, thế là đi học rồi em học buổi chiều á, thế là bán hàng muộn quá mẹ mệt quá, bảo mẹ không nấu cơm, bảo thôi mày tự nấu cơm ăn đi. Thế là nấu xong mà vừa ăn cơm vừa chán nước mắt.
tại vì cơm mình nấu dở quá ăn không nổi. Rồi qua chuyện ăn uống đi nha, mình vô chuyện tình yêu đi. Quan điểm về tình yêu hai đứa thế nào? Thì đối với lại bạn thì theo bạn là độ tuổi bao nhiêu là phù hợp để kết hôn? Thực ra độ tuổi phù hợp kết hôn thì cũng không có đặt nặng lắm. Tại vì em cũng chỉ mong rằng là em gặp được người phù hợp thì lúc đó kết hôn, đấy là cái điều kết quả là hiển nhiên nó sẽ xảy ra. Và cái sớm muộn thì cái này là do một phần là về công việc, một phần là về ba mẹ và một phần là do bản thân hai bên có thể quyết định được không. Thì cái này em không có đặt nặng là bao nhiêu lâu là có thể kết hôn. Thì cái này là em mong là bên nhà trai sẽ quyết cho em. Giả sử như sau này mà mình có thể tiến xa hơn thì bạn có ngại cái việc ở nhà chồng không? Em thì không đặt nặng vấn đề là con dâu mẹ chồng hay là gì đấy. Thì ở chăm sóc ba mẹ đây là điều đương nhiên, bổn phận của một người con dâu nên làm. Nên cái đấy là không phải vấn đề lớn đối với em. Nếu bạn suy nghĩ được như vậy thì quá tốt. Nhưng mà bạn nóng tính quá, làm sao bạn ví dụ như bạn ở chung với mẹ chồng mà tánh nóng quá thì sao? Dạ thì bình thường tính cách của em rất là ổn định. Chỉ khi nào mà gặp vấn đề mà nó bức xúc lắm thì em mới nóng tính thôi. Còn thường là em không lên tiếng đâu. Em rất ít khi lên tiếng, mà giống như là khi mà em nóng rồi ấy, thì có thể là em sẽ lớn tiếng. Nhưng mà khi em lớn tiếng xong thì cái vấn đề đó sẽ giải quyết xong. Và em không có cố gắng để đưa cho vấn đề nó xa hơn, hay là nó phải đi đến một cái gì đó nó kéo dài hơn. Nó sẽ kết thúc trong cái cuộc nói chuyện đấy luôn. Cái vấn đề thì yên tâm là mẹ của mình hiền lắm, mẹ cũng ít nói lắm, mẹ cũng kiểu không có quát mắng gì nhiều, nhưng mà mẹ nói câu nào là thấm câu đấy thôi, nói là để suy nghĩ chứ không phải là nói mà để gay gắt. Em thấy mẹ em hay cái điểm đấy. Mẹ không có lớn tiếng, vâng. Nhưng mà mẹ dạy bằng cách là những cái từ ngữ rất là sâu sắc, nghe để mà thấm. Dạ. Đó cũng là một cách là bạn sẽ học được ở mẹ chồng nếu như sau này hai bạn mà có tiến đến hôn nhân. Tại vì thực ra nóng nảy chả giải quyết được việc gì. Hết thời gian rồi. Bây giờ chúng ta có 30 giây để nói rút ruột rút gan ra. Có nhiêu mình nói nhiêu hết với đối phương. Suy nghĩ sao mình nói vậy. Xong ra tiến hành bấm nút. Nói đi Chí. Thì mình cũng có một số điểm nói với bạn là tính mình thì nhìn giống như kiểu mình sống kiểu hai con người á. Trong công việc thì mình rất là nghiêm túc, là rất là nghiêm khắc. Nhưng mà về gia đình mình thuộc dạng là mình không có được cứng rắn lắm. Nhiều khi nói thật ra là mình người hơi nhạy cảm, cho nên là sau này lỡ như có cái vấn đề gì mà mình anh nói lớn lên xíu được không anh? Sau này kiểu như là lỡ như mà hai đứa có cãi vã với nhau á thì thì sao? Sao nè? Thì sao nè? Trí xử lý như thế nào nè? Thì em hy vọng là hai đứa sẽ giải quyết là thứ nhất là không có lớn tiếng trước mặt bố mẹ, không lớn tiếng trước mặt trong gia đình. Khi nào muốn giải quyết vấn đề gì thì hai đứa mình là sẽ nói riêng với nhau. Có thể to tiếng đóng cửa phòng, to tiếng với nhau, ok, nhưng mà hạn chế là không để cho người nhà, người lớn người ta buồn thấy cái điều đấy. Dạ. Rồi, em có một chút rung động gì với đối phương không? Dạ thì em như em đã nói ban đầu thì nhìn là đã cũng tim đập thịt. Tim đập thịt, có rung động, vâng. Có bối rối. Vâng. Rồi, như vậy là được rồi, hết thời gian. Cô gái không cần nói, chúng ta sẽ thể hiện bằng nút bấm. Bởi vì các bạn của chúng ta có thời gian rất dài để trò chuyện với nhau. Tất cả những suy nghĩ của bạn gái hãy để tay vào nút bấm và quyết định. Đây. Chúng ta cũng đủ suy nghĩ để xem đây có phải là một nửa mảnh ghép của mình hay không. Nếu quyết định bấm nút, chúng ta phải có trách nhiệm với nút bấm đó. Mời đồng chí Thiếu Quý để tay vào nút bấm bên tay trái. Nếu cảm giác đây sẽ là một nửa của mình bấm ngay.
Còn nếu như mình chưa thấy tim mình rung động, cảm giác đây không phải là một nửa yêu thương của mình, không cần bấm, để dành nút bấm đó cho nhiều người khác. Đừng lấy đi cơ hội của bất kỳ ai cả. Bấm nút là chúng ta có trách nhiệm với nút bấm đó trước ba mẹ, gia đình, đồng đội của mình và bạn bè, hàng triệu khán giả. Chúng ta phải sống bằng trái tim của mình. Bấm nút khi trái tim rung động. Chuẩn bị 1 2 3. Hết thời gian. Cuối cùng thì hai bạn được bấm nút. Nào, hãy nắm tay nhau. Cô gái nói về cảm nhận của mình, tại sao mình bấm nút. Thì em tới đây với chương trình thì em cũng mong muốn rằng là tìm kiếm được một nửa còn lại của mình. Và em thấy khi bạn chia sẻ thì bạn cũng rất là thương gia đình, cũng mong muốn rằng là sau này khi mà có lấy vợ thì cũng mong vợ sẽ chăm sóc cho gia đình, và cũng rất là ý thức được rằng là khi mà hai vợ chồng có lớn tiếng thì ít nhất là ba mẹ thì nên né Giấu ba mẹ đó, giấu dạ, ba mẹ. nên giấu ba mẹ mà giải quyết giữa hai vợ chồng thôi, chứ không có để ba mẹ phải phiền lòng. Thì cái điều đấy là em rất là đồng ý. Còn em trai? Dạ thì qua cái phần chia sẻ của bạn nữ thì em cùng em, bạn nữ là có một cái điểm mà em rất thích, đó là năng động. Tại vì em là người ít nói rồi, mà giờ hai người về cùng ít nói, thế là thành ra là cả ngày chả nói chuyện gì với nhau hết, nhìn mặt nhau xong cái là sáng ngủ đêm sáng nhìn mặt nhau, chở nhau đi làm, tối về đắp chăn như không. Thứ hai là về bạn thì cũng về cái suy nghĩ của bạn á, là em thấy trong suy nghĩ của bạn là bạn nói là bạn tính hay trẻ con thôi, nhưng mà tính của bạn là em thấy là cũng biết suy nghĩ rất là nhiều, chứ Chín không chắn phải ha. là chín chắn. Dạ. Trẻ con thì chắc là lúc nào với người yêu thì nhõng nhẽo tí thôi, chứ còn trong công việc hay trong mọi quyết định thì cái đó là điều mà em thiếu. Tại vì em thường hay, tính của em không phải gia trưởng nhưng mà em hơi quyết đoán, mà thường là mấy cái quyết đoán của em kiểu nó bồng bột lắm, nên là cần có một người kìm em lại cái vấn đề đó. Rồi, nắm tay nhau. Chính thức các bạn đã hẹn hò với nhau. Nào, nắm tay nhau, nắm chặt tay nhau nào. Xin phép người lớn, xin phép thủ trưởng của mình cho tụi em hẹn hò với nhau, và tụi em hứa điều gì đó trước mặt mọi người. Nói lớn lên. Dạ, đầu tiên thì xin phép gia đình bên bạn nữ đây là, gia đình bên bạn nữ nhìn đang ở xem trong truyền đây, hình đang đó. xem truyền hình vì bố mẹ đang bệnh, không có mặt ở đây được. Ở ngoài Hà Nam nè. Dạ vâng, thì con xin phép các bác, các anh, các chị, các cô gì họ hàng bên nhà bạn nữ thì hôm nay nhân dịp có chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò thì đã kết duyên cho con với bạn được gặp nhau. Thì con cũng xin phép là mọi người, là gia đình, là cho con với bạn có thời gian để tìm hiểu, để sau này có thể là tiến xa hơn nữa. Thì con cũng mong là các bác mọi người là ủng hộ cho tụi con, và con hứa là sẽ quan tâm, chăm sóc và bảo vệ cô gái của mình. Nhớ cổ tên gì không? Dạ, tên Thương. Tên Thương đúng Nhớ không? rồi ạ. Thương còn điều gì muốn nói với mẹ với lại thủ trưởng không? Thì Nãy là nói rồi á mà chưa đủ á. Dạ, thì hôm nay đến với chương trình thì con mong rằng bác và thủ trưởng sẽ ủng hộ cho hai bạn trẻ có thể nào đi đến một cái kết sau này nó tốt đẹp hơn. Thì con đến đây thì mong rằng là cả hai bên gia đình đều sẽ đồng ý cho con và bạn cùng tiến xa hơn ạ. Dạ, con cảm ơn. Được rồi. Rồi, nào đặt nụ hôn đầu tiên nào. Dạ, Đặt nụ hôn đầu tiên lên má của bạn ấy nào. Con qua chương trình cũng xin để cái giây phút thiêng liêng này cho những cái giây phút hoang dại của con. Như cái cuốn sách con mới ghi, con mới tặng. Đúng rồi. Không, em đồng ý cái này. Đồng chí phải thực hiện đúng thủ tục chứ. Điều lệ đã đề ra là mình phải làm đúng. Bây giờ đồng chí là người nắm tay đầu tiên người ta nè. Ta chưa nắm tay ai nhé. Đó. Đôi gò má cũng chưa có một người nào đụng. Đó.
trong Nhưng mà chương trình này nhưng- là đồng chí là người đầu tiên được quyền làm cái điều đó. Nhưng mà hai con thống nhất được nhau là cái giây phút nó thiêng liêng, nó mình để một chút riêng tư. Không thiêng liêng hơn nữa, còn nhiều cái thiêng liêng hơn cái vụ mà hôn Không, má nhưng mà nha. đối với bạn là lần đầu tiên nên cái cảm giác nó Thì bởi vậy cho nên mới là ghi khắc dấu ở đây cả triệu con người làm chứng cho cái tình yêu này. Nào, chúng ta cho một tràng vỗ tay để cổ vũ tinh thần nào. Đấy, trời ơi. Đây, gửi quà lấy của bạn. Những chiếc vé xem phim của cụm rạp Cinebox 212 lý chiến thắng gửi tặng các bạn. Rồi, tuổi trẻ hoang dại. Các bạn nắm tay nhau đi. Xuống tìm hiểu tiếp nào. Chúc các bạn hạnh phúc nha. chào mọi người. Bé mặt dễ thương vậy chứ gì, ai nói là không dễ gần vậy trời.